Chào mừng các bạn đến với Nhím Review. Chúc các bạn nghe chuyện vui vẻ. Tiếng sấm rền vang cả bầu trời đêm, từng tia chớp xé toạc không gian mịt mùng phủ kín bởi màn mưa như chút nước giữa vùng núi hoang vu, tách biệt hoàn toàn với thế giới hiện đại. Một bóng người nhỏ nhắn đang liêu xiêu chạy bạt mạng qua triền đá trơn trượt, mái tóc dài ướt sũng dính chặt vào mặt, váy trắng đẫm bùn đất lấm lem, ánh mắt hoảng loạn như con nai bị dồn vào đường cùng. Diễm, chị, đừng như vậy, em là em gái của chị mà. Giọng cô run rẩy thét lên, tiếng gọi gần như lẫn vào tiếng mưa đập ràn rạt xuống từng tán cây và mặt đá. Em gái sao? Hạ Diễm đứng chặn lối mòn phía trước, mái tóc uốn xoăn gọn gàng, đội dưới chiếc mũ rộng vành lấm vài hạt mưa, khóe môi đỏ sẫm nhếch lên một nụ cười lạnh lẽo, đôi mắt sắc lẻm ánh lên vẻ khinh miệt. Em có biết bao năm qua, cái danh em gái đó đã khiến chị sống trong bóng tối thế nào không? Cô ta bước tới một bước, đôi giày cao gót dẫm lên vũng bùn, nhưng vẫn giữ nguyên vẻ kiêu hãnh. Từ nhỏ đến lớn, ba lúc nào cũng thiên vị em. Mọi thứ tốt đẹp nhất đều thuộc về em, Hạ Lam, tiểu thư vàng ngọc của nhà họ Hạ. Còn tôi chỉ là đứa con riêng bị nhét vào như vật thừa. Em nghĩ chị sẽ mãi cam chịu làm cái bóng cho em sao? Hạ Lam lùi lại từng bước, mắt dại đi vì sợ hãi và không thể tin nổi. Không, em chưa từng, chị muốn gì cũng được mà, tại sao chị phải làm như vậy? Hạ Diễm gằn từng chữ, tôi muốn em biến mất. Và rồi, khi Hạ Lam chưa kịp quay đầu bỏ chạy, một lực đẩy mạnh mẽ từ sau lưng khiến cả thân thể cô bật về phía trước, bàn tay cô vươn ra trong vô thức cố níu lấy không khí. Nhưng khoảng không trước mặt chỉ là vách đá dựng đứng, thân thể cô rơi xuống, tiếng hét thất thanh xé ngang màn mưa tàn nhẫn, đôi mắt cô mở trừng trừng trước khi đập xuống mặt đá phủ đầy rêu ướt lạnh phía dưới. Một tiếng rầm vang lên rồi tất cả chìm vào im lặng, chỉ còn tiếng mưa tiếp tục rơi và đôi mắt Hạ Diễm rực lên ánh điên loạn. Cuối cùng, chị cũng giành lại được tất cả. 3 ngày sau, tại một căn biệt thự biệt lập nằm giữa rừng thông ở vùng ngoại ô thành phố, trong một căn phòng rộng lớn, treo đầy rèm trắng, một người phụ nữ nằm bất động trên chiếc giường bệnh cao cấp, đôi mắt khẽ giật giật rồi từ từ mở ra, ánh sáng trắng nhòe nhòe khiến cô cau mày, rồi đưa tay lên ôm lấy đầu. À, tiếng rên rỉ yếu ớt vang lên, cô tỉnh rồi sao? Giọng nói trầm thấp đầy lạnh lẽo vang lên ở cuối giường. Hạ Lam giật mình, mắt mở to, nhìn người đàn ông đang đứng khoanh tay bên cửa sổ. Ánh sáng từ ngoài chiếu nghiêng lên gương mặt anh, sống mũi cao, đôi mắt hẹp dài tối sẫm như vực sâu không đáy, từng đường nét sắc lạnh như đẽo tạc, nhưng biểu cảm lạnh băng khiến người ta sởn gáy. Tôi là ai? Cô thều thào, giọng nói lạc đi. Người đàn ông ấy khẽ nhếch môi, nụ cười như băng tan trên mặt hồ yên ả trước cơn bão. Cô quên mình là ai rồi sao? Tốt lắm, như vậy thì dễ xử lý hơn nhiều. Cô không hiểu, đôi mày khẽ nhíu lại, tôi đang ở đâu? Tại sao tôi lại ở đây? Người đàn ông quay bước tiến lại gần, mỗi bước chân nặng nề đều như ép chặt không khí xung quanh. Tên cô là Hạ Lam. Cô từng là vị hôn thê của tôi. Hạ Lam mở to mắt, như bị sét đánh ngang tai. Không thể nào. Người đàn ông cúi xuống, nhìn thẳng vào mắt cô, ánh nhìn lạnh đến mức có thể làm đông máu bất kỳ ai. Chúng ta từng sắp kết hôn, nhưng cô đã phản bội tôi. Cô cùng nhân tình của mình gài bẫy khiến tôi suýt mất mạng trong một vụ tai nạn, còn cô thì biến mất, không để lại dấu vết. 3 năm sau, tôi tìm thấy cô trong tình trạng như xác chết trôi sông, mất trí nhớ, chẳng nhớ gì về bản thân. Một món quà ông trời gửi đến, cô không cần nhớ gì cả, chỉ cần làm tốt vai trò mới của mình, vợ hầu của tôi. Cô sửng sốt, không, tôi không phải loại người đó. Tôi không tin tôi phản bội ai cả. Anh cười khẩy, cô không có quyền phản bác. Từ hôm nay, cô sống ở đây dưới sự kiểm soát của tôi. Cô ăn khi tôi cho phép, ngủ khi tôi ra lệnh. Cô không còn là tiểu thư gì hết. Với tôi, cô chỉ là một con nô lệ. Hạ Lam run lên, đôi mắt rưng rưng nhưng không hiểu vì tức giận hay phẫn uất. Anh không có quyền làm vậy, tôi không phải đồ chơi của anh. Lục Minh Hàn, tên người đàn ông lạnh lùng ấy, khựng lại, rồi chậm rãi cúi sát xuống, hơi thở phả nhẹ bên tai cô.
giọng nói rít lên như lưỡi dao cắt da thịt. Đáng tiếc, cô từng là của tôi, và giờ tôi có quyền đòi lại mọi thứ, kể cả thể xác và danh dự mà cô đã vứt bỏ 3 năm trước. Bắt đầu từ tối nay. Căn biệt thự tối sẫm như tòa thành cổ, chỉ có tiếng mưa rơi đều đặn và bóng người lặng lẽ quỳ gối giữa sàn nhà đá lạnh buốt. Hạ Lam khoác chiếc áo mỏng đứng cạnh bàn ăn dài nơi Lục Minh Hàn đang ngồi dùng bữa tối. Không ai trong dinh thự này được phép nói chuyện nếu chưa được cho phép. Ánh mắt của những người giúp việc khác đều cúi thấp, không ai dám nhìn thẳng vào mặt cô, người phụ nữ mà họ được lệnh gọi là vợ hầu của chủ nhân. Một danh xưng nhục nhã đến đau lòng, nhưng cô không được quyền từ chối, bởi nếu cô không làm, người đàn ông đó sẵn sàng nhấn chìm cô xuống vực tối lần nữa, hoặc tệ hơn, không bao giờ cho cô bước ra khỏi nơi này nữa. Từ sau cái ngày tỉnh dậy trong căn biệt thự như lâu đài bị nguyền rủa đó, Hạ Lam sống như một cái bóng, không ký ức, không thân phận, không cả cái tên thuộc về chính mình. Ngoài Hạ Lam, cái tên được người đàn ông lạnh lẽo kia ép cô phải tin là của mình, và cái danh xưng tàn nhẫn hơn cả, vợ hầu, người đàn bà không được công nhận, không được yêu thương, không được tự quyết, chỉ được tồn tại như một món đồ cũ kỹ mà Lục Minh Hàn mang về để trút hết căm hận lên từng hơi thở, từng bữa ăn, từng cái chạm lạnh buốt không hề mang theo tình cảm. Mặc cái này vào, anh ta ném cho cô một bộ váy trắng đơn giản, gần như trống rỗng về hình thức, không phải váy cưới, không phải váy lụa kiêu sa như người ta tưởng tượng khi làm vợ tổng tài, chỉ là một thứ để phân biệt cô với người hầu bình thường. Anh không cần một cô dâu, anh chỉ cần một vật chứng sống cho trò trả thù của mình. Tôi không hiểu, tại sao lại là tôi? Cô đã từng hỏi như thế, trong đêm đầu tiên khi anh buộc cô ký vào bản hợp đồng hôn nhân chỉ có chữ ký của một người, không luật sư, không làm chứng, không hoa, không nhẫn, không lễ đường. Anh nhìn cô như thể nhìn một vết thương không bao giờ lành, cô không cần hiểu, chỉ cần nghe lời, ngoan ngoãn làm con rối của tôi, có thể tôi sẽ tha cho cô một con đường sống. Cô từng nghĩ mình không thể rơi vào hoàn cảnh nào tồi tệ hơn nữa, nhưng Lục Minh Hàn luôn có cách khiến cô nhận ra giới hạn đau đớn, có thể sâu hơn cả vực thẳm. Sáng hôm sau, sau đêm ký hợp đồng, anh tuyên bố lạnh như băng trước mặt toàn bộ người làm trong biệt thự. Từ hôm nay, cô ta là vợ của tôi trên danh nghĩa, nhưng không có bất kỳ đặc quyền nào của một phu nhân. Cô ta vẫn phải làm việc, dọn dẹp, phục vụ như một người hầu. Và nếu ai dám chống lại mệnh lệnh của tôi vì thương hại cô ta, sẽ bị đuổi ngay lập tức. Tất cả cúi đầu vâng, thưa tổng tài. Còn cô thì đứng đó, run rẩy trong bộ váy trắng nhợt nhạt, môi cắn chặt đến bật máu, nhưng không thể nói nên lời. Em đang khóc sao? Anh bước đến gần, giọng nói lặng lẽ như dao mổ sống từng tế bào trong tim cô. Không sao, sớm muộn gì em cũng quen thôi, cái vị nhục nhã này. Ban đêm, anh không ngủ chung phòng với cô, nhưng căn phòng của cô không có cửa khóa. Mỗi lần có tiếng bước chân từ xa vọng đến, tim cô thắt lại như chờ đợi một hình phạt không tên. Có lần anh đi thẳng vào lúc cô đang thay đồ, cô hét lên, vội vã kéo váy che lại cơ thể. Anh chỉ liếc mắt đầy khinh thường, loại đàn bà phản bội như cô còn biết xấu hổ sao? Cô cố nén nước mắt, tôi không nhớ mình đã làm gì, nhưng tôi không cảm thấy mình là loại người anh đang nói tới. Anh ngửa đầu cười khẽ, tiếng cười không chút vui vẻ. Vậy sao? Thế thì tôi phải nhắc lại giúp cô. Tối hôm đó, anh ném trước mặt cô một bức ảnh cũ, mờ nhòe, nhưng đủ để nhìn thấy trong đó là một người phụ nữ giống hệt. Cô đang ôm chầm lấy một người đàn ông khác giữa một bữa tiệc xa hoa. Dưới góc ảnh là dòng chú thích viết tay, kẻ phản bội. Cô nhìn bức ảnh thật lâu, đầu đau như có hàng ngàn mảnh thủy tinh đang cắt qua não bộ. Cô không nhớ gì, chỉ cảm thấy một điều gì đó sai sai. Anh có bằng chứng nào khác không? Một tấm ảnh, không đủ để chứng minh tôi phản bội. Anh siết chặt tay thành nắm đấm, mắt bùng lên như lửa thiêu. Em không có tư cách chất vấn tôi. Và rồi, như thể kìm nén đến tận cùng, anh bất ngờ đập tay vào tường bên cạnh cô. Cả người cô run lên vì sợ, hơi thở đứt quãng, mắt nhìn anh không chớp. Tôi không phải người phụ nữ trong tấm ảnh đó. Tôi không có cảm giác gì cả. Tôi không tin mình đã yêu một ai rồi phản bội người đó. Anh khựng lại, ánh mắt lóe lên điều gì đó khó nắm bắt, nhưng chỉ thoáng qua rất nhanh rồi trở lại lạnh lùng.
Vậy thì từ giờ trở đi, tôi sẽ khiến em biết cảm giác khi bị phản bội là như thế nào. Ngày cưới của cô, hay đúng hơn là ngày bị ép gả, không ai biết, không ai chúc phúc, không ai chứng kiến ngoài vài người giúp việc đứng xếp hàng lặng lẽ trong căn phòng khách to lớn, nơi Lục Minh Hàn mặc âu phục đen, mặt không cảm xúc, đưa cho cô một chiếc nhẫn bạc mỏng nhẹ như một cái xiềng trói buộc vô hình, đeo vào. Anh ra lệnh. Cô ngẩng mặt nhìn anh, giọng nói vỡ vụn. Anh thực sự muốn biến tôi thành cái bóng để anh dẫm lên như vậy sao? Anh cười khẩy. Không, tôi muốn em luôn ở bên tôi, nhìn thấy tôi, chịu đựng tôi, để mỗi giây phút trôi qua đều là một sự trừng phạt. Và rồi chiếc nhẫn trượt vào ngón tay cô, lạnh buốt, như một bản án tử hình lặng lẽ được ký kết mà không ai hay biết. Cũng trong buổi chiều đó, cô bị ép đi quét dọn chuồng ngựa, lau sàn phòng khách dài cả 100 mét, người đầy mùi chất tẩy, tay xước đến bật máu, và vẫn phải phục vụ bữa tối cho anh như một người vợ trên giấy. Mỗi lần cô bê đồ ăn lên bàn, anh đều phớt lờ sự hiện diện của cô, hoặc buông ra những câu nói như tát thẳng vào mặt, không biết nấu ăn, không biết chiều chồng, không nhớ gì cả mà vẫn muốn sống yên thân sao. Từng đêm trôi qua như một ác mộng không lối thoát, nhưng cô không gục ngã. Đôi mắt cô vẫn giữ một thứ gì đó rất lạ, thứ khiến Lục Minh Hàn dần dần phải nhìn kỹ lại, một loại ánh nhìn không van xin, không cầu cứu, chỉ là không cam chịu. Một buổi tối, cô bước ra vườn sau biệt thự để hít thở, trời không mưa, lần đầu sau nhiều ngày, không khí đêm trong lành đến nao lòng. Cô nhìn lên bầu trời đen sâu, đôi mắt ươn ướt vì gió, bỗng cô nghe thấy một giọng nói nhỏ nhẹ sau lưng. Cô Hạ Lam. Cô quay lại, là dì Hoa, người giúp việc lâu năm nhất ở đây. Dì, cô thốt lên, giọng run, dì có thể cho tôi biết, tôi thực sự là ai không? Dì Hoa nhìn quanh, rồi thì thầm rất khẽ, tôi không biết nhiều, nhưng tôi chắc chắn một điều, cô không phải người như họ nói. Cô từng cứu một mạng người, và có vẻ người đó không nhớ. Ánh mắt Hạ Lam run lên, ai? Tôi đã cứu ai? Nhưng dì Hoa chỉ lắc đầu, tôi chỉ nghe loáng thoáng, lúc cô rơi xuống vực, có một người mặc đồ đen đã xuất hiện, ôm cô khóc suốt cả đêm, sau đó biến mất. Cô đứng chết lặng, cảm giác như có một khoảng trống khổng lồ trong tim vừa bị đào lên, để lộ ra những bí mật mà cô chưa bao giờ biết mình từng chôn giấu. Đằng sau khung cửa kính tầng 2, Lục Minh Hàn đứng lặng người nhìn bóng dáng cô trong vườn. Trong lòng anh không rõ vì sao có một nỗi xao động kỳ lạ, dường như anh đã từng nghe giọng nói đó, ánh mắt đó, hình dáng đó, từ rất lâu rồi, ở một nơi rất đau đớn. Buổi tối hôm đó, bầu trời nhuốm màu xám đậm như một bức tranh vô hồn, mây đen kéo đến dày đặc đè nén không gian, gió lùa qua khe cửa sổ tạo thành những tiếng rít dài lạnh lẽo, như tiếng thở dài của một linh hồn bị giam cầm. Trong căn phòng rộng lớn tầng 3 biệt thự nhà họ Lục, Hạ Lam đứng trước gương, thân hình nhỏ bé trong chiếc váy ngủ lụa mỏng do người giúp việc mang tới, trắng ngà, mềm mại, hờ hững phủ lên bờ vai trần gầy gò như thể chỉ cần một cú chạm nhẹ là có thể rách toạc. Cô không biết tại sao lại phải mặc nó, cũng không được nói gì ngoài hai chữ, tổng tài yêu cầu. Mái tóc dài đã khô lại sau khi tắm, mùi hương nhẹ nhàng từ sữa tắm thảo mộc thoảng trong không khí, nhưng Hạ Lam cảm thấy lòng mình lạnh như băng, đôi tay cô nắm chặt tà váy, run rẩy không vì gió mà vì cái cảm giác đang đến gần, cảm giác của một người bị lột sạch nhân phẩm, trong khi vẫn chưa thể hiểu vì sao bản thân lại bị đối xử như kẻ có tội. Một tiếng gõ cửa khẽ vang lên, nhưng không đợi ai trả lời, cánh cửa bật mở. Lục Minh Hàn bước vào, áo sơ mi trắng sắn tay, gương mặt tuấn tú, nhưng lạnh lẽo đến mức khiến không gian như đông cứng. Ánh mắt anh lướt qua người cô như không mang theo chút nhiệt độ nào. Cô không dám nhìn anh, chỉ cúi đầu, giọng run rẩy. Tôi đã thay xong. Anh không nói gì, tiến thẳng đến bàn rượu rót cho mình một ly whisky. Ánh sáng từ đèn treo pha lê hắt lên gương mặt anh tạo thành những đường nét quá hoàn mỹ, nhưng lại vô hồn như tượng đá. Em nghĩ tôi sẽ làm gì trong đêm tân hôn? Anh hỏi, giọng đều đều nhưng có gì đó lạnh đến tê người. Hạ Lam siết tay, tôi không biết, tôi chỉ, đừng nói những lời vô nghĩa. Anh cắt ngang, mắt không rời ly rượu. Tôi không cần sự ngoan ngoãn giả tạo, càng không cần một người phụ nữ biết cách khóc đúng lúc để lấy lòng thương hại. Cô ngẩng đầu,
ánh mắt trong veo đầy nghi vấn. Tôi chưa từng lấy lòng anh, cũng chưa từng muốn ở đây, tôi không biết mình là ai, càng không biết lý do anh hận tôi đến mức nào, nhưng ít nhất tôi cũng xứng đáng được biết sự thật. Anh đặt mạnh ly rượu xuống mặt bàn, tiếng vang chát chúa như một cú tát, bước chân nặng nề tiến lại gần, đôi mắt tối sẫm lấp đầy hận thù và khinh miệt. Sự thật, em muốn biết sự thật. Anh chợt đưa tay bóp cằm cô, kéo gương mặt nhỏ nhắn ấy sát lại, hơi thở nồng mùi rượu phả lên da cô, nhưng không mang theo một chút ấm áp nào, chỉ là khí lạnh gợn mùi nguy hiểm. Sự thật là em từng đứng trước toàn bộ giới truyền thông và tuyên bố hủy hôn với tôi, đẩy tôi vào thế bị sỉ nhục cả trong thương trường, lẫn giới thượng lưu. Chưa dừng lại ở đó, em còn là mắt xích chính trong kế hoạch hãm hại tôi suýt mất mạng, và hôm nay em đứng đây mặc váy ngủ như thể chưa có chuyện gì xảy ra, em nghĩ tôi sẽ quên sao? Hạ Lam mở to mắt, từng lời anh nói như mũi dao khắc sâu vào da thịt cô. Tôi không tin, tôi không nhớ, nhưng tôi cảm thấy mình không thể làm chuyện đó. Lục Minh Hàn khẽ cười, tiếng cười lạnh hơn gió đêm tháng chạp. Anh buông cằm cô ra, xoay người rút từ trong ngăn kéo ra một phong bì hồ sơ, vứt xuống bàn. Muốn xem không? Đây là bản sao hợp đồng em ký với bên đối thủ của tôi. Em là người cài gián điệp vào hệ thống bảo mật công ty tôi. Toàn bộ chữ ký, email, cả clip ghi âm, giọng em đấy. Đừng nói với tôi em không nhận ra. Cô lảo đảo lùi lại, tay run rẩy mở phong bì. Từng tờ giấy rơi ra, mắt cô lướt qua những dòng chữ lạnh lùng in rõ ràng. Và rồi, một đoạn ghi âm tự động bật lên. Lục Minh Hàn là kẻ ngu ngốc, hắn ta yêu tôi đến phát điên, nhưng tôi thì chỉ cần lợi dụng hắn thôi. Anh yên tâm, kế hoạch sẽ thành công. Cô chết lặng, môi mấp máy. Đó, không phải tôi. Giọng nói đó giống, nhưng không phải tôi. Chối đi, càng chối tôi càng thích. Anh gằn từng chữ rồi bất ngờ kéo mạnh tay cô, siết chặt đến mức da cô đỏ lên. Em tưởng có thể dùng một cú mất trí nhớ để xóa hết mọi tội lỗi sao? Không, tôi sẽ để em nhớ từng chi tiết bằng cách của tôi. Cô bị đẩy mạnh lên giường, cả thân người đổ xuống lớp đệm mềm, nhưng không thoát khỏi lực giữ từ cơ thể người đàn ông bên trên. Đừng, tôi không phải món đồ để anh trả thù. Cô vùng vẫy nhưng vô ích. Lục Minh Hàn ghé sát mặt cô, ánh mắt không có dục vọng, chỉ có sự lạnh lẽo và tàn nhẫn, không phải trả thù, mà là dạy dỗ. Nhưng rồi anh khựng lại, đôi mắt nhìn thẳng vào mắt cô, rất lâu, như đang tìm kiếm một điều gì đó phía sau lớp mặt nạ cảm xúc. Đôi môi cô khẽ mấp máy, không còn chống cự, chỉ còn hơi thở run rẩy. Nếu tôi từng là người tệ như vậy, tại sao anh không giết tôi đi? Tại sao còn giữ tôi lại? Im lặng kéo dài rất lâu, cho đến khi Lục Minh Hàn buông tay ra, anh đứng dậy, ánh mắt vẫn còn tối sầm, nhưng đã không còn sát khí mãnh liệt như trước. Bởi vì tôi chưa từng giết ai, nhưng với em, nếu còn dám làm tổn thương tôi thêm một lần nữa, tôi sẽ là kẻ phá lệ. Cô nằm im trên giường, nước mắt rơi không tiếng động, căn phòng trở nên im lặng đến kỳ lạ, tiếng tích tắc đồng hồ vang lên như từng nhát búa gõ vào trái tim rạn nứt. Cô không biết mình là ai, không biết đã từng gây ra tội lỗi gì, nhưng cái nhìn trong mắt người đàn ông kia khiến cô cảm thấy như cả thế giới đang gán lên người cô một bản án mà cô chưa từng được biện hộ. Lục Minh Hàn quay lưng bỏ đi, giọng nói lạnh lùng vang lên từ cánh cửa đang khép lại. Từ giờ trở đi, mỗi tối đều là tân hôn, và em sẽ không bao giờ được rời khỏi căn phòng này cho đến khi tôi quyết định mình đã trả đủ thù. Cánh cửa đóng sầm, tiếng khóa tạch vang lên rõ ràng. Cô nằm co ro trên giường, hai tay ôm lấy bản thân như đứa trẻ bị bỏ rơi. Gió từ khe cửa thổi qua, làm rèm cửa lay động, và giấc mơ đêm đó, cô thấy mình rơi xuống một vách đá. Một người con gái khác có gương mặt giống hệt, cô đứng trên miệng vực, cười lạnh và thì thầm, thay chị sống đi, Hạ Lam, nhưng đừng quên, tôi là kẻ đã giết cô. Đêm kéo dài bất tận như một hầm tối không đáy. Hạ Lam ngồi bó gối trên chiếc giường lạnh ngắt, đôi mắt mở trừng trong bóng tối, nhưng không nhìn thấy gì ngoài một mảng đen mịt mù phủ kín cả tâm trí. Tiếng gió đêm rít qua khe cửa như tiếng ai khóc nấc từng cơn. Cô không biết hiện tại là ngày thứ mấy, không biết thời gian trôi đi bao lâu. Chỉ biết mỗi lần nghe tiếng bước chân Lục Minh Hàn tiến về phía căn phòng này,
toàn thân cô lại căng cứng, trái tim đập dồn dập như thể đang báo động một cơn ác mộng sắp sửa ập tới. Nhưng suốt 3 đêm nay, anh không vào, không đến, không nói một lời nào sau đêm hôm đó, đêm mà anh gần như định hủy hoại cô, rồi đột ngột dừng lại. Sự im lặng của anh khiến cô thấy lạ, không phải vì nhẹ nhõm, mà vì bất an, bởi Lục Minh Hàn không phải kiểu người dễ dàng bỏ qua hay tha thứ. Nhất là khi ánh mắt anh nhìn cô luôn chứa đầy oán hận và căm thù đến tột cùng, như thể cô là lý do khiến cuộc đời anh vỡ vụn. Và chính điều đó khiến cô càng không thể hiểu nổi, tại sao anh lại dừng lại, tại sao lại do dự, tại sao lại nhìn cô thật lâu như đang tìm một ai khác ẩn giấu sau gương mặt này. Rồi cô bắt đầu có những giấc mơ không rõ ràng, nhưng lặp đi lặp lại đầy ám ảnh. Trong đó có những cánh hoa trà rơi trắng xóa giữa rừng, một cô gái quỳ dưới mưa, đôi tay bê bết máu ôm lấy một người đàn ông đang hấp hối. Đừng chết, đừng bỏ em, giọng cô gái nghẹn ngào. Mưa rơi xối xả, máu hòa vào nước, và người đàn ông ấy, cô không nhìn rõ mặt, chỉ khẽ giơ tay lên, chạm nhẹ vào má cô gái rồi lịm đi. Hình ảnh đó khiến cô thức giấc trong cơn hoảng loạn, tim đập thình thịch, hơi thở dồn dập, tay run đến mức không cầm nổi ly nước. Là ai? Người đó là ai? Cô thì thầm giữa đêm, nhưng đầu óc cô như bị khóa chặt bởi một ổ khóa vô hình, chỉ hé ra vài hình ảnh chớp nhoáng, rồi lại đóng sầm. Một lần khác, cô đi ngang qua hành lang tầng 2, thì vô tình nghe thấy hai người giúp việc thì thầm, cô ấy thật sự không nhớ gì sao? Dù chỉ là một chút, nghe nói là vậy, nhưng tôi thấy ánh mắt cô ấy có điều gì đó rất lạ, không giống người mất trí hoàn toàn, như thể đang giả vờ Hạ Lam lặng lẽ rút lui. Trái tim đau nhói, phải, đến chính cô cũng bắt đầu nghi ngờ bản thân, bởi có lúc cô vô thức vẽ ra hình ảnh một ngôi nhà gỗ nhỏ trong sổ tay. Nơi đó có hàng rào trắng, một vườn hoa tím trải dài và một cái xích đu cũ kỹ dưới gốc bàng. Tất cả đều rất rõ ràng trong đầu, nhưng khi cố nhớ tại sao mình biết nơi đó, thì không thể, như thể ai đó đã gieo vào đầu cô những mảnh ký ức không thuộc về mình, hoặc từng là của cô, nhưng bị ai đó cố ý xóa đi. Hôm ấy, khi đang dọn sách trong phòng thư viện biệt thự theo yêu cầu của quản gia, cô vô tình tìm thấy một cuốn album cũ được giấu phía sau tủ kính. Lớp bụi phủ dày chứng tỏ đã rất lâu, không ai đụng đến. Tò mò, cô mở ra, và bàng hoàng nhận ra mình xuất hiện trong gần một nửa số ảnh. Nhưng điều khiến cô ngỡ ngàng hơn cả là không phải gương mặt quen thuộc kia, mà là ánh mắt của cô gái trong ảnh quá khác, sắc sảo, lạnh lùng, nụ cười đầy toan tính, không giống một Hạ Lam đang hoang mang và yếu đuối như hiện tại. Cô không thể tin người đó là mình, nhưng rõ ràng không thể chối bỏ bằng chứng. Từng bức ảnh cô đứng cạnh một người đàn ông lạ, ôm eo, cười ngả đầu vào vai hắn, phía dưới ảnh ghi, buổi tiệc chiến thắng, ngày kế hoạch khởi động. Em không cần tìm nữa, quá khứ của em không đáng để đào lên, giọng Lục Minh Hàn vang lên phía sau, khiến cô giật mình đánh rơi cuốn album xuống sàn. Anh vào từ lúc nào? Từ khi em dám mở thứ không thuộc về em. Anh tiến lại gần, nhặt từng tấm ảnh rơi tứ tung lên, bỏ vào bìa cứng rồi cất lại vào ngăn tủ, khóa lại bằng một chiếc chìa kim loại mảnh. Anh đang giấu tôi chuyện gì? Cô hỏi, ánh mắt như muốn xuyên thủng tường thành cảm xúc. Anh dựng lên, giấu ư? Anh cười khẩy, tôi đã phơi hết mọi tội lỗi của em ra ánh sáng, còn em có gì để nói? Tôi không tin cô gái trong ảnh là tôi, cô bật lại, tôi không tin tôi là người độc ác như vậy, tôi có thể cảm nhận, trong tôi không phải loại người đó. Anh tiến sát, nhìn thẳng vào mắt cô, em nghĩ mình hiểu bản thân sao? Người như em, giỏi nhất là đóng vai người vô tội, còn tôi đã từng tin em một lần và suýt mất mạng vì điều đó, vậy sao anh không giết tôi đi? Cô bật lên, tại sao lại giữ tôi lại? Tại sao lại bắt tôi làm vợ hầu nếu chỉ muốn tra tấn tôi? Anh sững lại, ánh mắt lóe lên rồi tối sầm, bởi vì tôi vẫn chưa hiểu tại sao em lại thay đổi nhanh như vậy. Em từng nói sẽ ở bên tôi cả đời, em từng cứu tôi khỏi một vụ tai nạn. Câu nói đột ngột dừng lại, cô sững người, tôi từng cứu anh. Anh quay đi, giọng lạnh hơn gió mùa đông, quên đi, chắc là tôi nhớ nhầm. Người đó không thể là em, không thể. Nhưng từ hôm ấy, Hạ Lam biết chắc chắn,
cô từng cứu anh, và cũng từng rất gần anh, bằng một cách nào đó. Những mảnh vỡ ký ức đang trở về không phải ngẫu nhiên, mà là định mệnh, và người đang trói buộc cô trong danh nghĩa vợ hầu ấy, có lẽ từng yêu cô đến tột cùng. Cô lặng người trước khung cửa sổ phòng mình, phía xa là dặng núi chìm trong sương mù, từng giấc mơ như đốm sáng chập chờn nơi cuối đường hầm, và cô biết mình phải tìm lại sự thật, phải tìm lại chính mình, bởi nếu không, cô sẽ vĩnh viễn sống với một cái tên không thuộc về mình, một thân phận không được lựa chọn, và một cuộc đời không thể thoát ra. Buổi sáng hôm ấy, nắng không vàng rực mà nhàn nhạt len qua khung cửa sổ kính lớn, in bóng một cô gái đang đứng lặng im bên bàn ăn dài đến lạnh người. Hạ Lam mặc một chiếc váy đen đơn giản, tóc buộc thấp gọn gàng, tay đặt nhẹ bên hông, ánh mắt không còn rụt rè như những ngày đầu, mà đã hiện lên tia sáng lặng lẽ, rất nhẹ thôi, nhưng đủ để Lục Minh Hàn, người đàn ông đang ngồi đối diện phía cuối bàn, khẽ cau mày vì nhận ra sự khác lạ. Cô dậy sớm hơn, tôi tưởng đấy, anh nói, giọng thản nhiên, tay nâng tách cà phê lên nhấp một ngụm, ánh mắt không rời cuốn tài liệu bên tay phải. Hạ Lam không trả lời, thay vào đó đặt khay bánh lên bàn, ngước nhìn anh với giọng đều đặn đến kỳ lạ. Anh muốn tôi làm gì hôm nay? Lau sàn, dọn chuồng ngựa hay cọ toilet? Lời nói không gắt gỏng, nhưng rõ ràng là giễu cợt. Ánh mắt Minh Hàn lập tức ngẩng lên, hơi thở khựng lại một nhịp. Cô vừa nói gì? Cô cười nhẹ, nụ cười không hề phù hợp với dáng vẻ mỏng manh của mình. Tôi hỏi lịch trình của tôi hôm nay, vì hình như tôi vẫn là vợ hầu đúng không? Cô bắt đầu biết đùa rồi sao? Không, cô ngắt lời, tôi không đùa, tôi chỉ bắt đầu thấy có những thứ mình không thể tiếp tục nhắm mắt chấp nhận mãi được nữa. Không khí căn phòng đột ngột nặng nề, Minh Hàn đặt tách cà phê xuống, đứng dậy, bước từng bước chậm rãi về phía cô. Hạ Lam không lùi, cũng không cúi đầu như trước, chỉ đứng đó, mắt nhìn thẳng vào anh. Cô nghĩ mình đang làm gì? Khiêu khích tôi à? Anh gằn từng chữ, hơi thở phả gần sát mặt cô, nhưng Hạ Lam vẫn đứng yên. Không, tôi không khiêu khích anh, tôi chỉ đang bắt đầu hiểu, nếu tôi cứ cam chịu mãi, tôi sẽ không bao giờ biết mình thực sự là ai. Tôi cần tìm lại ký ức, và nếu anh ngăn cản, tôi sẽ tìm cách khác. Cô nghĩ mình có quyền chọn lựa sao? Anh quát khẽ, giọng nói pha một chút khó tin và tức giận, nhưng Hạ Lam cười, tôi không có quyền chọn lựa, nhưng tôi có quyền nổi loạn, dù chỉ một lần trong đời, kể cả khi phải trả giá. Anh siết chặt nắm tay, ánh mắt tối sầm như thể đang kìm nén cơn giận sắp bùng nổ, nhưng đột nhiên anh bật cười, một tiếng cười khô khốc và nguy hiểm. Tốt, rất tốt, cuối cùng con búp bê sống cũng biết mở miệng rồi. Tôi tò mò muốn xem cô có thể làm được gì với mớ ký ức rách nát của mình. Buổi chiều hôm đó, Hạ Lam bất ngờ từ chối toàn bộ công việc được giao. Cô không lau dọn, không đi kiểm tra bếp, cũng không đem nước trà lên phòng sách như mọi ngày. Cô bước thẳng ra khu vườn phía sau, nơi có hồ sen đang vào mùa nở muộn, ngồi giữa bàn đá với một quyển sách cũ và vài trang giấy trắng. Khi dì Hoa phát hiện, giọng đầy hoảng hốt, cô Hạ Lam, cô đang làm gì thế này? Nếu tổng tài biết cô bỏ việc dì Hoa, cô cắt lời, con không thể sống như cái bóng mãi được, con cần phải sống như con người, ít nhất là thử một lần. Ánh mắt cô dịu lại, dì nói con từng cứu một người, con không biết đó là ai, nhưng con nghĩ nếu ngày xưa con từng dám đứng trước cái chết để cứu người đó, thì con bây giờ cũng phải có gan sống cho ra sống. Buổi tối hôm ấy, Lục Minh Hàn quay về muộn, anh đi ngang qua hành lang tầng 2, thì nhìn thấy cửa phòng cô đang mở hé, ánh đèn vàng hắt ra một bóng hình nhỏ nhắn, đang ngồi viết gì đó trên bàn. Thay vì nổi giận như mọi lần, anh đứng lại nhìn rất lâu, như thể nhìn thấy một người quen cũ đang sống lại từng chút trong con người này. Một phần mềm mại, rắn giỏi, không ngoan ngoãn nhưng rất thật, phần mà anh từng yêu, từng đau đớn vì nó biến mất. Cô đang viết gì? Anh hỏi, giọng bình tĩnh đến kỳ lạ. Hạ Lam hơi khựng lại, nhưng không quay đầu. Tôi đang viết nhật ký. Tôi cần ghi lại từng ngày mình sống ở đây, vì biết đâu, một ngày nào đó, tôi sẽ nhớ lại để làm gì. Anh tiến vào phòng, để biết mình đáng bị trừng phạt đến đâu. Không, cô xoay người lại, ánh mắt sáng rõ, để biết mình có đáng được tha thứ không. Anh sững lại một nhịp, không biết vì ánh mắt ấy hay vì lời nói quá thẳng thắn,
Rồi đột nhiên anh hỏi, giọng rất khẽ, cô không sợ tôi nữa sao? Có, vẫn sợ, cô thừa nhận, nhưng tôi còn sợ hơn nếu cứ mãi sống mà không biết mình là ai, không biết mình từng là gì trong cuộc đời người khác. Khoảnh khắc ấy, giữa căn phòng tĩnh lặng, gió đêm khẽ thổi làm tấm rèm lay động, như nhịp tim của cả hai đang bị một điều gì đó vô hình lay chuyển. Lục Minh Hàn nhìn cô thật lâu, rồi quay lưng rời đi, không nói thêm lời nào. Và lần đầu tiên kể từ khi cô đến đây, cánh cửa phòng không đóng sầm lại, cũng không khóa, nó hé mở như một lời cảnh báo đã biến thành một sự chấp thuận ngầm. Sáng hôm sau, Hạ Lam tỉnh dậy thì thấy trên bàn có một quyển sổ mỏng không biết ai để lại. Khi mở ra, bên trong là bức ảnh một cô gái đứng cạnh người đàn ông trong bộ quân phục cứu hộ. Phía dưới viết bằng nét bút mảnh, người đã cứu anh năm ấy là em, Hạ Lam. Bàn tay cô siết chặt bức ảnh, nước mắt bất giác rơi xuống trang giấy. Vậy, ký ức đó là thật. Cô ngẩng đầu, lần đầu tiên kể từ khi tỉnh dậy, lòng không còn trống rỗng, mà là lấp đầy bởi một cảm giác cô từng là ánh sáng của ai đó, và giờ cô sẽ tìm cách lấy lại chính mình. Buổi sáng hôm đó, ánh nắng nhàn nhạt len qua rèm cửa, chiếu lên bàn gỗ nơi bức ảnh nằm lặng im như một vết tích thời gian không thể xóa mờ. Hạ Lam ngồi bất động nhìn chằm chằm khuôn mặt mình trong ảnh, cảm giác lạ lẫm và quen thuộc đan xen. Trái tim cô thắt lại từng nhịp, hình ảnh người đàn ông trong bộ quân phục cứu hộ cứ lẩn quẩn trong tâm trí, giọng nói dịu dịu của ông ta dường như vẫn vang lên đâu đó giữa ký ức mịt mùng. Đừng sợ, tôi sẽ cứu em. Cô hít sâu, tay run rẩy vuốt nhẹ góc ảnh, như sợ nó sẽ tan biến mất nếu cô lơ là một giây. Nếu đây là thật, thì tôi từng có quá khứ, không giống như họ nói, cô thì thầm với chính mình. Nhưng giọng nói ấy lọt vào tai người đàn ông đang đứng dựa lưng vào khung cửa, ánh mắt lạnh lùng quan sát mọi biểu cảm của cô. Lục Minh Hàn khoanh tay, giọng trầm khàn vang lên phá vỡ sự yên tĩnh. Cô tính làm gì với bức ảnh đó? Tự dựng lên câu chuyện ngôn tình để biện minh sao? Hạ Lam giật mình ngoảnh lại, ánh mắt không còn né tránh mà sáng lên sự cứng cỏi. Tôi không dựng chuyện, anh cũng thấy rõ dòng chữ trên bức ảnh. Nếu tôi là người đã cứu anh, tại sao mọi thứ lại thành ra thế này? Tại sao anh phải biến tôi thành kẻ thù? Bởi vì cứu mạng tôi không đồng nghĩa với việc sau đó cô không phản bội tôi, anh đáp, giọng bình thản đến tàn nhẫn. Tôi không cần biết quá khứ của cô có điểm sáng nào. Tôi chỉ tin vào sự thật, cô đã bán đứng tôi, hủy hoại danh dự và công ty của tôi. Anh nói đó là sự thật, nhưng tôi không nhớ gì cả. Cô lặng lẽ ngẩng đầu. Và tôi không thể để bản thân mãi bị ghim chặt vào một tội lỗi mình không có cơ hội tự kiểm chứng. Tôi phải biết tất cả, dù nó có tồi tệ đến mức nào. Hạ Lam đứng lên, cầm chặt bức ảnh, bước ngang qua người anh, giọng nói nhẹ nhàng nhưng kiên quyết. Nếu anh không muốn nói cho tôi sẽ tự tìm. Minh Hàn siết chặt cằm, bàn tay cứng lại bên hông, không ngăn cô, nhưng ánh mắt tối sầm, như một cơn giông đang tích tụ. Cô sẽ không tìm ra được gì đâu, mọi thứ đã bị chôn vùi rồi, vậy cứ để tôi thử. Cô đáp khẽ, giọng run nhẹ, nhưng ánh nhìn chưa bao giờ rõ ràng đến thế. Cô đi thẳng ra khỏi phòng, để lại một khoảng im lặng đặc quánh sau lưng. Suốt cả buổi trưa, Hạ Lam lục tìm khắp phòng sách, kho lưu trữ tài liệu, nhà kho cũ, bất kỳ nơi nào có thể cất giấu thông tin về thời gian trước vụ tai nạn mà cô không nhớ. Nhưng tất cả hồ sơ giấy tờ đều bị bỏ trống hoặc xé mất nhiều trang. Đến chiều muộn, cô ngồi bệt xuống sàn phòng lưu trữ, lưng dựa vào tủ gỗ, bàn tay rớm máu vì cắt phải mép hồ sơ, mắt khô rát, nhưng sâu thẳm trong lồng ngực vẫn là tiếng thôi thúc dai dẳng, mày không thể bỏ cuộc. Khi mặt trời gần lặn, dì Hoa lặng lẽ bước vào, tay bưng bát cháo nóng, nhìn cô đầy thương xót. Cô Hạ Lam, ăn chút gì đi, đừng hành hạ mình nữa. Dì, cô nhìn lên, giọng khản đặc, dì từng làm ở đây bao lâu rồi? 13 năm. Dì khẽ đáp. Vậy dì có từng biết người con gái trong bức ảnh này không? Cô giơ tấm ảnh ra, tay run nhẹ nhẹ. Dì Hoa thoáng sững người, ánh mắt dao động. Tôi không thể nói, dì biết đúng không? Cô nắm lấy tay bà, giọng tha thiết, xin dì, nếu dì không nói, tôi sẽ phát điên mất. Tôi phải biết người đó có phải tôi không? Dì Hoa nhìn cô thật lâu, cuối cùng khẽ thở dài,
giọng như rỉ ra từ một bí mật chôn vùi đã quá lâu. Cô đúng là người trong ảnh, nhưng cô không phải người duy nhất, không phải duy nhất. Ý gì là sao? Hạ Lam siết chặt bức ảnh, tim đập dồn dập. Dì Hoa lặng lẽ đặt bát cháo xuống sàn. Năm ấy, ngoài cô, còn một người nữa. Cô gái đó là chị gái cùng cha khác mẹ với cô, Hạ Vi. Tên đó vang lên như tiếng sét. Hạ Lam chân chối nhìn dì Hoa. Hạ Vi, tôi có chị gái. Phải, dì gật đầu, giọng run nhẹ. Hai người có gương mặt giống nhau đến mức nếu không để ý, không ai phân biệt được. Chỉ khác tính cách, cô thì dịu dàng, còn cô ta giọng dì trùng xuống thì cực kỳ tham vọng. Toàn thân Hạ Lam lạnh buốt, như có ai đổ thẳng xô nước đá vào tim. Cô run rẩy, ý gì là rất có thể, những tấm ảnh phản bội đó là của chị ấy. Tôi không dám chắc, dì Hoa thì thầm, nhưng tôi từng nghe lén được chuyện cô Hạ Vi giả danh cô để tiếp cận Lục Minh Hàn, vì cô ta yêu quyền lực, còn cô thì khi đó chỉ muốn rời khỏi mọi tranh đấu. Cô từng nói với tôi, nếu một ngày cháu biến mất, đó là vì cháu không còn sức để đấu lại mọi âm mưu nữa. Nước mắt tràn mi, Hạ Lam siết chặt mép tủ để giữ thăng bằng. Vậy nếu đúng vậy, tất cả hận thù anh ấy dành cho tôi là nhầm lẫn, là vì anh ấy không biết có hai người giống nhau. Không hẳn, dì Hoa lắc đầu, sau vụ tai nạn, chỉ tìm thấy một mình cô, còn cô Hạ Vi biến mất không để lại dấu vết, và sau đó, toàn bộ giấy tờ của cô bị sửa thành danh tính cô ấy, không ai biết chính xác cô là ai nữa. Hạ Lam quỵ xuống sàn, hơi thở vỡ vụn, trí óc như nổ tung, vì những mảnh ghép ký ức chồng chéo. Đêm cô mơ thấy mình rơi xuống vực, bàn tay níu lấy mép đá. Có người cúi xuống nhìn cô với nụ cười nhợt nhạt, người đó có gương mặt của cô, nhưng ánh mắt tuyệt đối không phải của cô. Chị, cô lẩm bẩm, chị đã làm gì em? Tiếng gió cuối ngày rít qua khe cửa, dì Hoa nhẹ nhàng đặt tay lên vai cô. Nếu cô thực sự muốn biết sự thật, chỉ còn một cách, tìm lại hồ sơ bệnh án ở bệnh viện tư nhân nơi cô được cứu về, trước khi tổng tài đưa cô sang bệnh viện quốc tế. Ở đó, có thể còn lưu thông tin ADN hoặc dấu vân tay. Cô ngẩng lên, mắt lóe lên tia quyết tâm, dì có thể giúp cháu không? Dì Hoa im lặng rất lâu, rồi gật đầu khẽ, tôi sẽ thử, nhưng cô phải cẩn thận, nếu cậu Minh Hàn biết. Giọng dì nghẹn lại, nhưng Hạ Lam đã nhìn về phía cửa sổ đang tối dần, ánh mắt lạnh lẽo mà kiên cường. Anh ấy sẽ biết, nhưng không phải bây giờ, khi tôi chưa đủ bằng chứng để chứng minh mình vô tội. Đêm ấy, khi Lục Minh Hàn bước qua hành lang tầng 2, anh khựng lại nhìn thấy ánh đèn mờ hắt ra từ phòng lưu trữ. Bóng Hạ Lam lom khom thu dọn từng bức ảnh vương vãi, mái tóc dài xõa rối, khuôn mặt tiều tụy, nhưng ánh mắt bướng bỉnh vô cùng. Lần đầu tiên, anh không thể chắc điều mình tin suốt 3 năm qua là thật hay dối trá. Ký ức anh, thứ duy nhất anh nghĩ không thể bị ai thao túng, bỗng trao đảo vì câu hỏi duy nhất, nếu kẻ phản bội không phải em, thì là ai? 3 giờ sáng, ánh đèn trong phòng ngủ tầng 3 vẫn sáng hắt ra mờ nhòe qua lớp rèm trắng. Hạ Lam ngồi bất động trên giường, đôi mắt mở to nhìn vào khoảng không phía trước. Bên cạnh là chiếc điện thoại mới được dì Hoa bí mật đưa cho. Trong máy chỉ lưu một địa chỉ cùng dòng ghi chú ngắn gọn, bệnh viện tư nhân Đông Thành, khoa lưu trữ mẫu sinh học tầng hầm B2. Cô nắm chặt mảnh giấy ghi chú, tim đập mạnh đến nghẹt thở, như thể cơ thể cô đang phản ứng lại với sự thật chưa được phơi bày. Nỗi sợ hãi cứ trực dâng lên từng hồi, nhưng lý trí thì gào lên dữ dội, nếu không tìm ra sự thật, mày sẽ sống mãi dưới danh phận của kẻ phản bội, sẽ bị anh ta giam cầm như một món nợ đến suốt đời. Cô không thể sống như vậy nữa. Không phải khi cô ngày càng chắc chắn trong lòng rằng người đàn ông đang hành hạ cô bằng oán hận kia từng được cô cứu mạng. Và cũng không phải khi cô cảm thấy cái tên Hạ Lam mà họ gọi có lẽ là một vỏ bọc bị tráo đổi. Sáng sớm hôm sau, với lý do ra ngoài mua sách, theo lời dặn của quản gia, Hạ Lam trùm kín đầu trong mũ lưỡi chai và áo khoác rộng thùng thình do dì Hoa chuẩn bị. Tài xế riêng không được thông báo, thay vào đó dì Hoa thuê một xe taxi đứng đợi từ ngõ nhỏ phía sau nhà kính. Hạ Lam lên xe mà tay vẫn run, nhưng ánh mắt thì vô cùng rõ ràng. Gió lạnh thổi qua khe cửa kính, tạo nên một làn hơi lạnh như xộc vào từng nỗi sợ đang bị đè nén.
Xe dừng trước cổng bệnh viện Đông Thành, một tòa nhà 3 tầng cũ kỹ với mặt tiền bằng gạch đỏ đã bong tróc. Đây là nơi từng được đầu tư riêng cho giới thượng lưu cách đây 10 năm, nhưng sau vụ sáp nhập với bệnh viện quốc tế, đã bị bỏ lại như một cơ sở hạng 2. Nhưng Hạ Lam biết rõ, nếu có ai từng tìm cách giấu thứ gì đó, nơi bị lãng quên chính là chỗ tốt nhất. Cô bước nhanh vào khu hành chính tầng trệt, một nữ y tá già ngẩng đầu nhìn cô qua gọng kính dày cộp. Cháu cần gì? Cháu là người nhà của bệnh nhân từng cấp cứu cách đây 3 năm, tên là Hạ Lam, cô cố giữ giọng bình tĩnh. Cháu muốn kiểm tra lại hồ sơ ADN đối chiếu thời điểm đó, bác sĩ điều trị tên là Trần Thanh Giang. Nữ y tá chớp mắt, chậm rãi gõ vài từ vào máy, lắc đầu, không có hồ sơ nào tên Hạ Lam cả. Không thể nào, cô bật lên gần như quên cả vai diễn, cháu chắc chắn. Người ta từng nói đưa cháu vào đây sau tai nạn. Nữ y tá nhìn cô vài giây rồi cúi xuống, rút ra một hồ sơ giấy bọc ni lông đã ngả màu thời gian, có một trường hợp nặc danh đưa vào lúc nửa đêm, không có tên, chỉ mã số CT27. Cô siết chặt tờ hồ sơ, môi run bần bật, cho cháu, xin bản sao kết quả ADN so sánh. Cái đó phải xin xác minh pháp lý hoặc người giám hộ hợp pháp. Cháu là người đó. Cô gằn giọng, mắt long lên vì tuyệt vọng. Người trong bệnh án chính là cháu không còn ai khác, và đây là sự sống còn. Nữ y tá nhìn cô, ánh mắt dường như dao động, cuối cùng bà cúi xuống, lật một hồ sơ ra, có một mẫu máu đối chiếu đã lưu lại vì nghi ngờ thân phận bị tráo đổi, nhưng chưa bao giờ được xét nghiệm lần 2, vì có lệnh từ phía trên yêu cầu niêm phong. Mẫu máu đó, có thể thử lại không? Cô hỏi dồn, tay run run đẩy hồ sơ lên, nếu đối chiếu với mẫu máu hiện tại của cháu thì sao? Bà lặng im một lúc rồi thở dài, cô chờ ở đây. 20 phút sau, cô được dẫn xuống tầng hầm B2, nơi lưu trữ các mẫu sinh học đông lạnh, không khí lạnh lẽo như kho xác ướp. Bà y tá mở một tủ sắt nhỏ, rút ra 2 ống mẫu máu và một tờ phiếu điều động đã in sẵn lệnh xét nghiệm giả định theo nguyện vọng cá nhân. Đây là cách duy nhất tôi có thể giúp cô mà không vi phạm luật. Cô sẽ phải ký vào cam kết xác nhận tự chịu trách nhiệm nếu thân phận có thay đổi, cô hiểu chứ? Cô gật đầu không do dự, ký vào tờ giấy bằng cả tay lẫn nước mắt, và rồi ngồi đó, đợi gần 1 tiếng trong căng thẳng, tim đập mạnh như trống trận. Cuối cùng, kết quả được in ra. Cô cầm bản kết quả đối chiếu mà tay run như lên cơn sốt, mắt quét từng dòng chữ lạnh lùng, nhưng sắc như dao. Đối chiếu giữa mẫu máu CT27 và mẫu máu của đương đơn hiện tại, kết luận không trùng khớp. Cô gần như không tin vào mắt mình, miệng lẩm bẩm, không thể, nếu mẫu CT27 không phải tôi, thì tôi là ai? Hoặc ai đã nằm trong phòng cấp cứu đêm hôm đó? Nữ y tá nhìn cô với vẻ thương xót, tôi nói cho cô điều cuối cùng, CT27 vào viện với gương mặt bị va đập nghiêm trọng, mất hoàn toàn ý thức, người nhà không đến, nhưng lúc sơ cứu có một tờ giấy nhét trong tay áo, ghi tên người cần liên hệ, Hạ Vi, chính là tên cô vừa nhắc lúc nãy. Trái tim Hạ Lam như vỡ vụn, cô gục đầu xuống bàn, mắt nhòe nước, người được cứu không phải là cô, mà là Hạ Vi, chính vì thế, danh tính bị đảo lộn, ký ức của cô bị cướp, còn người kia, kẻ chủ mưu mọi chuyện, đã biến mất sau khi tráo đổi thân phận thành công. Bước chân cô rời bệnh viện không còn vững vàng, như thể thế giới dưới chân đang sụp đổ từng tảng lớn. Cô đã từng nghĩ bản thân là nạn nhân, giờ mới biết cô còn là công cụ, một con búp bê sống bị đẩy vào một màn kịch của những kẻ quyền lực và mưu mô, mà người đau đớn nhất chính là người đang trừng phạt cô, Lục Minh Hàn. Tối đó, tại biệt thự, khi cô trở về trong im lặng, cánh cửa phòng đã bị khóa từ bên trong, quản gia chỉ đưa cho cô một mảnh giấy, tổng tài không muốn gặp cô. Đừng xuất hiện trước mặt anh ta cho đến khi anh chủ động. Hạ Lam nhìn mảnh giấy, nở một nụ cười nhạt, giờ cô đã hiểu vì sao anh đau đến thế, hận đến thế, bởi người mà anh từng yêu, từng mất niềm tin, không phải là cô. Và cô biết, sự thật này, sớm muộn gì anh cũng phải đối mặt. Buổi chiều hôm đó, bầu trời xám xịt như nhuộm tro,
Gió thổi dọc hành lang biệt thự lạnh buốt đến lạ thường, dù đang là giữa tháng 6 oi nồng. Lục Minh Hàn đứng bất động bên cửa sổ phòng làm việc, ánh mắt như xuyên qua lớp kính dày để dõi theo bóng dáng nhỏ bé phía dưới sân vườn đang tưới cây. Người phụ nữ ấy không còn yếu ớt như những ngày đầu, không còn nhìn anh bằng ánh mắt hoang mang và khiếp sợ nữa, thay vào đó là sự im lặng đầy tính phản kháng, điềm tĩnh và buồn, buồn đến độ khiến tim anh thắt lại mỗi lần nhìn thấy mà không hiểu vì sao. Anh nhíu mày, cầm ly rượu lên nhấp một ngụm, rồi đặt mạnh xuống bàn, chất lỏng sóng sánh đổ ra mép ly. Mình đang làm cái quái gì vậy? Anh gằn giọng, cảm giác khó chịu chưa từng có khiến anh mất kiên nhẫn với chính mình. Từ khi nào mà ánh mắt của cô lại khiến anh do dự đến vậy? Từ khi nào mà anh bắt đầu cảm thấy không chắc chắn nữa? Có phải vì bức ảnh cô giữ trong tay hôm nọ, hay vì cái tên Hạ Vi mà cô bật ra như một cái chốt khai hỏa trong lòng anh? Bất giác, ký ức mơ hồ lướt qua đầu anh, một đôi mắt giống hệt, một nụ cười ngây ngô, một bàn tay nhỏ xíu từng nắm lấy tay anh nơi tầng hầm cứu hộ đêm mưa năm ấy. Người con gái đó đã nói, nếu anh sống, đừng tin bất kỳ ai ngoài chính cảm giác của mình, kể cả khi người đó giống em. Giống em. Tay anh siết chặt thành nắm đấm. Đúng lúc đó, cửa phòng bật mở, trợ lý Quân hớt hải bước vào, giọng gấp gáp, tổng tài, có một người phụ nữ yêu cầu gặp anh. Cô ta tự xưng là gì? Minh Hàn gắt lên. Cô ta nói, cô ta tên là Hạ Vi, là vị hôn thê cũ của anh. Tĩnh lặng, không gian như đóng băng. Trong một khắc, Lục Minh Hàn tưởng mình nghe nhầm. Anh từ từ quay đầu lại, ánh mắt tối sầm như vực thẳm. Cậu nói, ai? Trợ lý Quân nuốt khan, đưa tấm danh thiếp ra. Hạ Vi, giám đốc điều hành chi nhánh châu Âu của hệ thống thẩm mỹ quốc tế Ravene. Tay Minh Hàn cứng lại, anh cầm lấy tấm danh thiếp, mắt quét nhanh từng chữ. Cô ta đâu? Đang đợi ở phòng khách tầng 1, tổng tài, anh có muốn đưa cô ta lên đây? Nửa tiếng sau, cánh cửa mở ra. Cô ta bước vào, một người phụ nữ với vẻ đẹp không thể chối từ, vóc dáng cao, làn da trắng mịn, mái tóc đen buông xõa kiêu hãnh trên vai, và quan trọng hơn cả gương mặt ấy, gần như giống hệt Hạ Lam, nhưng ánh mắt ấy lạnh lẽo, sắc bén, mang theo sự kiểm soát và ngạo mạn mà Minh Hàn chưa từng thấy ở người phụ nữ đang sống trong biệt thự. Chào anh, Minh Hàn. Giọng cô ta mềm như tơ lụa, nhưng ngấm như thuốc độc. Lâu rồi không gặp, không ngờ anh vẫn nhớ đến em. Anh không trả lời, chỉ ngồi yên lặng nhìn cô ta từ trên xuống dưới như đang dò xét, cân đo, đối chiếu, so sánh từng chút một, rồi sau cùng hỏi thẳng, cô là Hạ Vi thật sao? Vậy anh nghĩ em là ai? Cô ta bật cười, rót cho mình một ly nước, không hỏi, không đợi mời. Nếu không phải em thì ai dám bước vào đây với gương mặt này? Anh siết chặt tay. Cô biến mất 3 năm, không một lời, không xác minh, không xác nhận. Cô có biết bao nhiêu chuyện đã xảy ra? Em biết hết. Cô ta cắt ngang, giọng vẫn đều đều. Em biết anh tưởng em phản bội. Em biết anh mang một cô gái giống em về để trừng phạt thay em. Và em biết anh đang bắt đầu nghi ngờ tất cả. Lục Minh Hàn đứng phát dậy. Vậy nói đi, tại sao cô lại biến mất? Tại sao lại có kẻ giống cô đến vậy? Cô và Hạ Lam, rốt cuộc là gì của nhau? Hạ Vi nhếch môi, ánh mắt sắc lạnh như lưỡi dao. Hạ Lam là em gái cùng cha khác mẹ của em, đứa con hoang được cha em mang về sau một chuyến công tác. Mẹ em từng rất căm hận nó. Em cũng vậy. Nhưng rồi mẹ mất, cha mất, tất cả tài sản chia đôi, em không chấp nhận. Nên em đã đổi vai. Đổi vai đúng. Cô ta nhìn thẳng vào mắt anh. Đêm hôm đó, chính em đẩy nó xuống vực. Nhưng trời ác nghiệt quá, nó sống, còn em buộc phải bỏ trốn. Không ngờ nó mất trí nhớ, lại được anh nhặt về. Anh tưởng anh đang trừng phạt em, nhưng anh đã nhốt một con cừu vào chuồng hổ, còn con hổ thật giờ đã trở lại. Lục Minh Hàn không nói gì, gương mặt anh cứng đờ, trái tim như bị ai đó bóp nghẹt, từng câu, từng chữ của Hạ Vi như kim đâm vào từng tế bào đang hoài nghi của anh. Anh lùi một bước, ánh mắt lạc đi. Cô điên rồi. Không, em tỉnh hơn bao giờ hết. Hạ Vi đứng dậy, bước về phía anh, giọng khẽ như rót mật.
Em quay về không phải để đòi lại thân phận. Em chỉ muốn anh chọn đúng người. Anh là đàn ông thông minh, chẳng lẽ không nhận ra Hạ Lam thật sự yếu đuối, ngu ngơ đến phát chán. Anh nghĩ cô ta đủ sức đấu trí với anh sao? Im đi, hay anh đang yêu cô ta rồi? Cầm miệng. Lục Minh Hàn gầm lên, đập mạnh tay xuống bàn, mặt anh đỏ bừng, ngực phập phồng, ánh mắt đỏ rực như thể chỉ cần thêm một lời nữa là sẽ giết người. Nhưng Hạ Vi không hề nao núng, cô ta cười lạnh, quay người rút ra một xấp ảnh từ túi xách, ném lên bàn, đây là bằng chứng. Dấu vân tay ADN, hình ảnh trước phẫu thuật, tất cả đều chứng minh em là Hạ Vi, còn cô ta là con ngốc. Cùng lúc đó, Hạ Lam đang ngồi trong phòng nhỏ của mình, ánh mắt đăm đăm nhìn lên trần nhà, tay siết chặt bức kết quả xét nghiệm hôm qua, lòng đầy mâu thuẫn. Cô biết, sự im lặng của Minh Hàn mấy ngày qua là dấu hiệu cho thấy anh đang bắt đầu nghi ngờ, nhưng cô không ngờ, chỉ vài giờ sau, kẻ từng biến mất 3 năm ấy, lại quay về. Và trò chơi bắt đầu. Đêm hôm ấy trời không mưa, nhưng lòng người nặng trĩu. Căn biệt thự rộng lớn trở nên im ắng lạ thường, như thể đang chờ đợi một cơn giông, bất ngờ ập đến xé toạc mọi lớp vải giả tạo đang che giấu sự thật. Lục Minh Hàn ngồi một mình trong phòng làm việc, tay cầm tập hồ sơ mà Hạ Vi ném lại trên bàn. Ánh mắt anh đăm đăm nhìn dòng chữ in tên cô trên tờ xét nghiệm ADN. Ngón tay siết chặt bìa hồ sơ như muốn bóp nát, mọi chứng cứ đang cố xác lập lại những gì anh tưởng là chắc chắn. Trước mặt anh, mọi thứ đều logic, đúng trình tự, đúng bằng chứng, đúng cả nét chữ lẫn lịch sử phẫu thuật, nhưng trong lòng anh lại đầy mâu thuẫn. Nếu đây là sự thật, thì người phụ nữ đang bị anh hành hạ từng ngày, từng đêm là vô tội, là người đã gánh tội, thay cho một kẻ ác tâm và khôn ngoan. Còn anh đã tự tay đẩy người vô tội ấy xuống hố sâu, không lối thoát bằng chính niềm tin méo mó và nỗi hận điên cuồng của mình. Anh nhớ lại ánh mắt của Hạ Lam mấy ngày gần đây, không còn né tránh mà bình thản đến lạ, là ánh mắt của người đã đi qua cơn chết hụt, đã mất đi mọi thứ, đã đứng giữa cơn bão lòng, nhưng vẫn không từ bỏ hy vọng, và ánh mắt ấy ám lấy anh từng đêm không thể ngủ. Khi đồng hồ điểm 2 giờ sáng, anh đứng dậy bước ra khỏi phòng, chân anh cứ thế dẫn anh đi như theo bản năng, chẳng mấy chốc đã đứng trước cửa phòng Hạ Lam. Tay anh đưa lên định gõ, nhưng rồi lại dừng lại giữa không trung. Anh không biết nếu gặp cô lúc này, anh sẽ nói gì. Xin lỗi ư? Thừa nhận sai lầm ư? Hay lại tiếp tục cố giữ lấy vai diễn lạnh lùng, chỉ vì sĩ diện tổn thương? Nhưng đúng lúc anh quay lưng định rời đi thì cửa mở, và Hạ Lam đứng đó, tay cầm ly nước, khuôn mặt không trang điểm, tóc xõa rối, ánh mắt không ngạc nhiên mà chỉ mệt, rất mệt, như thể đã đoán trước được chuyện này từ lâu. Cô nhìn anh vài giây rồi nhẹ giọng hỏi, anh đến để kiểm tra xem tôi còn sống không à? Anh hơi khựng người, giọng nói ấy không còn mềm như tơ mà cứng như đá mài, không phải vì hằn học mà vì đã không còn đủ cảm xúc để oán trách. Anh nhìn cô thật lâu, rồi khan giọng, cô vẫn ổn chứ? Cô không trả lời ngay, chỉ bước sang một bên nhường lối. Nếu không có chuyện gì đặc biệt, tôi xin phép ngủ tiếp. Tôi không có thói quen tiếp khách lúc nửa đêm, nhất là người không rõ rốt cuộc là chủ nhà hay cai ngục. Anh bất giác bước vào, đứng giữa phòng, nơi ánh đèn ngủ vàng nhạt phủ lên mọi thứ một màu dịu nhẹ, và cô, người phụ nữ ấy, đứng trước mặt anh không phòng bị, không oán thán, chỉ có một sự buông xuôi đáng sợ trong dáng hình nhỏ nhắn ấy. Anh chợt hỏi, cô biết cô không phải là Hạ Vi đúng không? Cô cười nhạt, biết, và tôi cũng biết tôi là người đang sống dưới thân phận bị đánh tráo, là người anh nhốt trong nhà 3 năm để trừng phạt một lỗi lầm tôi không gây ra. Vậy tại sao không bỏ trốn? Vì tôi không thể chạy khi chưa biết mình là ai, không thể sống tiếp khi mọi thứ tôi từng có là một lỗ đen ký ức. Lục Minh Hàn bước tới một bước, khoảng cách giữa họ giờ chỉ còn một hơi thở, giọng anh khàn khàn như cố ghìm nén điều gì đó đang dâng lên trong ngực. Tôi đã nghi ngờ, nhưng tôi không dám tin, bởi nếu cô vô tội thì tôi chính là ác quỷ. Hạ Lam nhìn anh, ánh mắt lần đầu mềm lại sau nhiều ngày. Anh biết không, tôi chưa từng sợ anh, kể cả khi anh trừng phạt tôi, chửi rủa tôi, hay bỏ mặc tôi ốm một mình. Tôi không sợ, nhưng tôi bắt đầu sợ
sợ chính mình sẽ yêu một người không tin mình là ai. Anh sững người, câu nói ấy như một mũi dao đâm xuyên qua lớp giáp lạnh lùng anh khoác lên suốt 3 năm. Anh quay đi, tránh ánh nhìn của cô, tôi cần thời gian. Không sao, cô khẽ đáp, tôi cũng vậy, bởi vì ngay cả tôi cũng sợ rằng nếu một ngày anh thực sự tin tôi vô tội, anh sẽ rời đi vì không còn lý do gì để giữ tôi lại nữa. Khoảnh khắc đó, trong im lặng ngột ngạt, cả hai đều nhận ra một điều, hận thù có thể lấn át lý trí, nhưng cảm xúc thì không thể dối trá mãi, và chính khi lửa gần rơm, trái tim đã lặng lẽ rung lên từ lúc nào không hay. Sáng hôm sau, một sự kiện bất ngờ xảy ra khiến cả biệt thự chấn động. Hạ Vi công khai tổ chức buổi họp báo tại khách sạn Royal, tuyên bố cô chính là vị hôn thê năm xưa của Lục Minh Hàn, đồng thời tung ra bằng chứng ADN, ảnh chụp, hồ sơ tài chính và cả đoạn clip trong điện thoại cũ. Một đoạn ghi hình ngày xảy ra tai nạn cho thấy cô, hoặc một người giống hệt cô, đẩy một cô gái xuống vách đá. Clip không rõ mặt, nhưng đôi khuyên tai hình giọt lệ trong clip trùng khớp hoàn toàn với đôi khuyên tai mà Hạ Lam đang đeo suốt 3 năm nay. Truyền thông lập tức nổ tung, mọi nghi vấn đổ dồn về phía Hạ Lam, người bị mất trí nhớ, không rõ lai lịch, sống trong biệt thự như vợ hờ của tổng tài suốt 3 năm mà không có một lời giải thích. Minh Hàn xem đoạn clip trong phòng họp mà tay run lên, hình ảnh run rẩy, tiếng gió thét và giọng hét thất thanh, khiến sống lưng anh lạnh buốt. Nhưng thứ khiến anh rùng mình nhất không phải là sự giống nhau giữa hai người, mà là cảm giác bất lực khi nhận ra anh đã đi quá xa trong trò chơi trả thù, để giờ đây chẳng biết phải tin vào điều gì nữa. Tối hôm ấy, lần đầu tiên sau nhiều tuần, Hạ Lam chủ động đến phòng anh, tay cầm chiếc hộp gỗ cũ đã mở, bên trong là cuốn nhật ký bìa da. Cô đặt nó lên bàn, mắt nhìn thẳng vào anh. Đây là thứ tôi tìm được dưới hộc tủ cũ trong phòng chứa đồ tầng hầm, cuốn nhật ký của tôi trước khi mất trí nhớ. Trong đó có tất cả mối quan hệ của tôi và Hạ Vi, chuyện gia đình, cả chuyện tôi từng định trốn đi khỏi đây vì biết chị ấy muốn hại tôi, muốn lấy anh và lấy mọi thứ tôi có. Anh mở cuốn nhật ký, dở từng trang, nét chữ mềm mại, mực nhòe nước, có chỗ bị gạch đi, nhưng từng đoạn là một tiếng thét không ai từng nghe thấy, và giờ, cuối cùng anh cũng đã nghe. Trang cuối là dòng chữ nguệch ngoạc, nếu tôi biến mất, xin đừng tìm tôi với cái tên Hạ Vi, bởi tôi chưa từng là chị ấy. Tôi chỉ muốn sống như một Hạ Lam bình thường. Minh Hàn khép cuốn sổ lại, ngẩng lên, bắt gặp ánh mắt cô, ánh mắt chẳng còn hy vọng, chỉ có sự bình thản sau cùng của người đã buông mọi giận hờn. Anh không biết tại sao tim mình lại thắt lại, đau đến nghẹt thở như vậy. Và lần đầu tiên trong suốt 3 năm, Lục Minh Hàn, tổng tài máu lạnh, lạnh đến độ không một lời xin lỗi từng thốt ra, bước tới, nhẹ nhàng quỳ xuống trước mặt cô, giọng khàn như sắp vỡ. Tôi xin lỗi, Hạ Lam, tôi sai rồi, và tôi sợ mất em ngay cả khi chưa kịp giữ em lại bằng chính tình yêu của tôi, chứ không phải nỗi hận ấy. Cô nhìn anh, nước mắt lặng lẽ rơi xuống. Tôi không cần anh quỳ gối, tôi chỉ cần biết, giờ đây, anh còn muốn giữ tôi, không vì báo thù nữa, mà vì tôi là tôi. Anh siết chặt tay cô, mắt đỏ hoe, có thể, quá muộn để bắt đầu, nhưng nếu em cho tôi một cơ hội, tôi sẽ dùng cả đời để sửa sai. Đêm ấy, lửa gần rơm thực sự bùng cháy, không phải là dục vọng mà là cảm xúc thật, nỗi day dứt, sự khát khao được bù đắp. Và lời thầm thì đầu tiên không còn là sự sỉ nhục mà là xin lỗi và cảm ơn em vì đã không hận tôi. Bầu không khí trong biệt thự suốt 3 ngày, sau đó căng như dây đàn. Mọi người đi lại nhẹ nhàng như sợ, chỉ một tiếng động cũng sẽ châm ngòi cho một quả bom cảm xúc nổ tung. Kể từ đêm anh quỳ xuống trước cô, cả những thứ từng che chắn, từng dựng nên bức tường giữa họ đã bị chính anh phá vỡ trong một cái cúi đầu đầy ăn năn. Nhưng Hạ Lam không vội tha thứ, cô không từ chối, nhưng cũng không chấp nhận, cô chọn cách giữ im lặng, lặng lẽ như thể chính cô cũng đang chờ xem, sau tất cả, anh còn có thể vì cô mà làm được gì, vì tình yêu, hay chỉ vì chuộc lỗi. Và rồi, một điều không ai ngờ tới lại xảy ra, Hạ Vi tổ chức họp báo lần thứ 2, nhưng lần này, không phải để khẳng định danh phận hay đánh vào Hạ Lam,
mà là để công khai một bí mật khiến truyền thông lẫn cả Minh Hàn sững sờ đến không tin vào tai mình. Tại khách sạn 5 sao Royal, giữa dàn máy quay và hàng trăm phóng viên chen chúc, Hạ Vi bước lên bục trong bộ váy đỏ rực, thần thái ngạo nghễ như một nữ vương. Cô mỉm cười, ánh đèn flash nháy liên tục, rồi cô cầm micro lên và bắt đầu bằng một câu khiến cả khán phòng nín thở. Tôi muốn thừa nhận, tôi không phải là nạn nhân trong câu chuyện này, mà là kẻ đã thao túng nó suốt 3 năm qua. Một giây tĩnh lặng, sau đó là hỗn loạn, tiếng xì xào vang khắp hội trường. Các MC và quản lý PR không kịp trở tay. Còn Minh Hàn, ngồi ở hàng ghế VIP phía dưới, chỉ siết chặt nắm tay, ánh mắt không chớp. Hạ Vi tiếp tục, giọng cô không run, không sợ, mà là một thứ lạnh lẽo chấp nhận, như thể cô đã mất hết rồi, và chẳng còn gì để giữ. 3 năm trước, tôi đã đẩy em gái mình, Hạ Lam, xuống vách đá, không phải vì tự vệ, không phải vì tai nạn, mà là vì ghen tuông và ích kỷ. Tôi yêu anh Lục Minh Hàn, nhưng tôi biết anh chỉ quan tâm đến Hạ Lam, dù lúc đó chính tôi là người đã chủ động tiếp cận anh dưới danh nghĩa em ấy. Tôi hận, tôi không cam lòng, tôi muốn lấy đi tất cả, nên tôi đã thay mặt em ấy, mang danh em ấy để đón nhận mọi thứ, tình yêu, sự thù hận, và cả kết cục đau đớn mà đáng ra là tôi nên chịu. Tiếng ồn dần im bặt, mọi ống kính lia vào khuôn mặt cô gái đang ngẩng cao đầu, đôi mắt ngấn nước, nhưng kiêu hãnh. Tôi không mong được tha thứ, nhưng tôi biết nếu tôi còn giữ sự thật này trong lòng, tôi sẽ chết dần chết mòn, còn em gái tôi sẽ không bao giờ sống thật với chính mình. Ngồi phía dưới, Lục Minh Hàn cảm thấy như có một luồng khí lạnh chạy dọc sống lưng, những nghi ngờ, những mâu thuẫn trong lòng anh suốt thời gian qua bỗng được tháo gỡ trong vài phút ngắn ngủi. Người anh từng yêu chưa bao giờ là Hạ Vi, mà là Hạ Lam, cô gái với ánh mắt dịu dàng, bàn tay ấm áp và trái tim lặng lẽ như ngọn nến giữa giông gió. Và người anh căm hận thực ra chỉ là cái bóng của sự sai lầm do anh không đủ tin. Sau buổi họp báo, anh về thẳng biệt thự, nơi cô vẫn ngồi một mình bên khung cửa sổ tầng 3. Ánh chiều tà hắt lên mái tóc dài, tạo nên một vầng sáng mỏng manh như ảo ảnh. Anh bước vào, không gọi tên, không ồn ào, chỉ ngồi xuống bên cạnh cô, tay siết nhẹ bàn tay nhỏ bé ấy. Em nghe rồi đúng không? Cô khẽ gật đầu, không nhìn anh. Ừ, em nghe hết rồi, nhưng em không biết mình nên vui hay nên khóc. Vì sao? Vì em đã từng mong một ngày chị ấy sẽ nói ra sự thật, nhưng khi nó xảy ra thật, em lại thấy trống rỗng đến kỳ lạ, như thể em không còn đủ cảm xúc để hận, để vui, để đòi lại bất cứ thứ gì. Minh Hàn siết tay cô mạnh hơn, giọng anh thấp xuống. Anh đã rất sợ, sợ khi em biết sự thật, em sẽ rời đi. Cô nhìn anh, lần đầu tiên mỉm cười sau nhiều ngày, nụ cười buồn như giọt nước cuối cùng còn sót lại trong ly vỡ. Em từng muốn rời đi, nhiều lần, nhất là những đêm em khóc một mình mà không ai hay. Nhưng rồi em nhận ra, nếu em đi, thì em sống tiếp với thân phận gì? Kẻ bị hại à? Người bị thay thế à? Không, em không muốn sống để thương hại bản thân nữa, em muốn sống như chính mình. Anh gật đầu, đôi mắt đen sâu hoắm dường như cũng ngấn nước. Vậy em cho anh một cơ hội nhé. Không phải để chuộc lỗi, mà để yêu em, yêu người thật sự mà suốt 3 năm qua anh lỡ đánh mất. Cô nhìn anh thật lâu, rồi nhẹ nhàng gục đầu vào vai anh. Em không cần anh bù đắp, cũng không cần anh yêu em vì áy náy, chỉ cần anh đừng rời đi nữa là đủ. Tối hôm đó, bầu trời đầy sao lấp lánh như một phần thưởng từ số phận. Lục Minh Hàn lần đầu nắm tay cô dắt xuống khu vườn phía sau biệt thự, nơi từng là ký ức đau buốt, giờ đây bỗng hóa bình yên đến lạ. Họ ngồi bên nhau dưới ánh trăng, anh kể cho cô nghe về ngày anh gặp cô lần đầu, ánh mắt hoảng loạn trong bão lũ, bàn tay run rẩy vẫn cố nắm lấy cánh tay anh mà không buông. Cô cười, vậy mà lúc tỉnh lại, em lại là người khiến anh đau nhất. Không phải em khiến anh đau, anh siết chặt vai cô, chính anh tự làm đau mình, vì không đủ niềm tin. Họ ngồi với nhau như thế đến khuya, khi đêm đã sâu và gió đã lạnh, nhưng trái tim hai người lại ấm hơn bao giờ hết, không còn sự giam cầm, không còn nước mắt, chỉ còn một lời hứa âm thầm đang nảy nở, rằng nếu gió đổi chiều, họ vẫn sẽ ở bên nhau. Ngày hôm sau, Hạ Lam chủ động đến tìm Hạ Vi,
Người giờ đã trở thành tâm điểm của truyền thông, bị chỉ trích, bị chối bỏ, bị đẩy khỏi các thương vụ đầu tư, bị chính mẹ kế đưa đơn kiện giành lại quyền thừa kế. Cô ta ngồi một mình trong căn hộ thuê tạm, tóc rối, gương mặt hốc hác, ánh mắt như mất đi sự sắc bén từng có. Cô ta nhìn Hạ Lam bước vào mà không buồn đứng dậy, chỉ bật cười, tưởng em đến để trả thù, hóa ra lại đến để nhìn kẻ thua cuộc à. Hạ Lam không trả lời, chỉ nhẹ nhàng đặt xuống bàn một lọ thuốc bổ não, một phong thư, và một tấm ảnh cũ chụp hai chị em khi còn nhỏ. Bức ảnh đã mờ, nhưng nụ cười của hai đứa bé thì vẫn rõ nét đến kỳ lạ. Chị từng muốn em biến mất, Hạ Lam khẽ nói, nhưng bây giờ em chỉ muốn chị còn lại một phần gì đó của chính mình, bởi nếu em hận chị, thì em sẽ mãi sống trong bóng tối chị để lại. Hạ Vi nhìn tấm ảnh, tay run lên, giọng nghẹn lại, tại sao em lại chọn tha thứ? Hạ Lam mỉm cười, ánh mắt bình yên đến lạ, vì trái tim em không còn sợ nữa, không sợ bị thay thế, không sợ bị tổn thương, và không sợ phải buông bỏ quá khứ để sống cho hiện tại. Khi Hạ Lam bước ra khỏi căn phòng ấy, cô biết cô không chỉ tha thứ cho Hạ Vi, mà còn tha thứ cho chính mình, tha thứ cho cô gái yếu đuối năm xưa, từng sống dưới thân phận không tên, và tha thứ cho cả người đàn ông đã dùng hận thù để yêu cô sai cách. Từ nay trở đi, gió có thể vẫn đổi chiều, nhưng lòng người đã đủ mạnh để đứng vững. Đám cưới của họ diễn ra vào một đêm trăng tròn, không thiệp mời, không váy cưới lộng lẫy, không tiếng pháo hoa nổ vang, không truyền thông, không quan khách, chỉ có tiếng gió xào xạc bên những tán lá vườn cam đã bắt đầu trổ hoa sau cơn bão đầu mùa, và một dải đèn vàng mờ ấm áp được giăng nhẹ trên dãy hành lang gỗ dẫn xuống khu vườn phía sau biệt thự nơi mà trước kia từng là nơi cô hay ngồi tưới cây và khóc một mình mỗi tối. Hôm nay, nơi đó trở thành lối đi dẫn cô về phía người đàn ông từng làm cô tổn thương nhiều nhất, nhưng cũng là người duy nhất khiến trái tim cô rung động mà không cần bất kỳ lý do nào, ngoài chính sự hiện diện của anh. Cô không mặc váy cưới màu trắng, chỉ là một chiếc váy lụa màu nude mềm mại ôm lấy dáng người thanh mảnh. Mái tóc xõa dài được kẹp nhẹ bằng một chiếc châm ngọc bích cũ mà anh từng tặng cô trong một lần sinh nhật mà cô không nhớ. Anh cũng không mặc lễ phục, chỉ là áo sơ mi trắng, quần tây, cổ tay sắn gọn, tóc vẫn rối nhẹ vì gió, và ánh mắt ấy sáng rực dưới ánh trăng như thể mang theo tất cả những gì chân thành nhất của một người đàn ông, đã sẵn sàng buông bỏ mọi kiêu ngạo để đứng trước một người phụ nữ và nói rằng anh nguyện bên em suốt đời. Không có cha xứ, không có mục sư, không có tiếng nhạc giao hưởng, chỉ có một chiếc bục gỗ nhỏ được dựng bằng tay từ đêm hôm trước bởi chính anh và vài người làm thân cận, đơn sơ nhưng chắc chắn, đủ để đứng vững khi anh quỳ xuống trước cô. Giọng nói trầm ấm vang lên dưới bóng trăng, Hạ Lam, em từng hỏi anh, nếu một ngày mọi sự thật được phơi bày, anh còn muốn giữ em lại không? Hôm nay, anh không chỉ muốn giữ em, mà còn muốn em trở thành người cuối cùng anh gọi là vợ, không vì báo thù, không vì áy náy, không vì chuộc lỗi, mà vì yêu, vì thương, và vì không thể sống thiếu em thêm một giây nào nữa. Hạ Lam không khóc, chỉ mỉm cười. Nụ cười ấy khiến mọi cơn đau cũ vụt tan như chưa từng tồn tại. Cô nhẹ nhàng đặt tay lên đầu anh, khẽ thì thầm. Em tha thứ không phải vì em yếu đuối, mà vì em muốn tin rằng có người từng sai, nhưng vẫn đủ can đảm để đúng lại từ đầu, và người đó là anh. Anh đứng dậy, siết tay cô, ánh mắt rưng rưng nhưng kiên định. Từ nay, anh không gọi em là vợ hầu nữa, mà là vợ thật, vợ duy nhất của Lục Minh Hàn. Những người làm đứng phía xa vỗ tay rưng rưng, ai cũng từng chứng kiến những cuộc tranh cãi, những đêm cô bị bỏ đói, những lần cô ngã xuống mà không ai đỡ, giờ lại thấy cô mỉm cười bên người đàn ông từng lạnh lẽo nhất thế gian, không ai không thấy lòng nghẹn lại. Sau lời thề, họ cùng thắp một ngọn nến, đặt vào chiếc đèn lồng giấy thả lên trời, gió đêm lặng, trời trong, ngọn lửa cháy vững vàng như lời hứa, không bao giờ vụt tắt. Anh vòng tay ôm cô từ phía sau, nhẹ nhàng đặt cằm lên vai cô, giọng trầm và tha thiết. Sau bao năm tìm sai người, cuối cùng anh cũng biết, người anh cần là em, không phải em giống ai, mà là chính em. Hạ Lam, dịu dàng, mạnh mẽ,
và luôn tha thứ nhiều hơn những gì anh xứng đáng có. Cô xoay người lại, mắt lấp lánh ánh đèn trời phản chiếu. Em từng sợ mình chỉ là sự thay thế, nhưng hôm nay em mới biết em là duy nhất, không vì giống ai, mà vì anh chọn em khi đã biết hết tất cả. Cả hai im lặng ngắm những đốm sáng bay lên trời, tay nắm tay thật chặt như thể chỉ cần lơi ra là sẽ lạc mất trong khoảnh khắc ấy. Mọi dối trá, mọi âm mưu, mọi giằng xé năm xưa đều bị bỏ lại phía sau, bởi họ đã trải qua đủ đau để biết hạnh phúc thực sự quý giá thế nào. Ngày hôm sau, các mặt báo vẫn còn đầy tin về Hạ Vi, người phụ nữ đã tự lật mình từ nữ thần trở thành kẻ phản diện. Nhưng cũng chính sự tự thú ấy đã khiến cô nhận được sự giảm nhẹ trong vụ kiện tài sản. Còn Hạ Lam thì xuất hiện lần đầu tiên trên một tạp chí thời trang lớn với danh xưng vợ của Lục Minh Hàn, một người đàn ông từng lạc lối trong tình yêu và đang tìm lại chính mình nhờ một người phụ nữ dám tha thứ. Trong bài phỏng vấn ngắn, khi được hỏi lý do vì sao chọn làm lễ cưới mà không mời ai, không tổ chức lớn, không công khai với giới truyền thông, Hạ Lam chỉ mỉm cười, vì đó là đám cưới của hai trái tim, không cần khán giả, chỉ cần một người tin và một người yêu. Phía sau hậu trường buổi chụp hình hôm ấy, Lục Minh Hàn nắm tay cô bước ra xe, trước ống kính lén lút của paparazzi. Anh kéo cô vào lòng, hôn lên trán cô, từ giờ trở đi, có sóng gió hay bão giông, em vẫn là vợ anh, là nhà của anh. Và cô, Hạ Lam, người từng bị ép gả, từng mất trí nhớ, từng sống như kẻ bị trừng phạt, từng bị thay thế bởi chính người chị của mình, giờ đã đứng giữa ánh sáng, không còn sợ hãi, không còn là búp bê bị điều khiển, mà là một người phụ nữ tự do yêu, tự do sống và tự do tha thứ. Khi chiếc xe lăn bánh rời khỏi phim trường, cô nghiêng đầu tựa vào vai anh, giọng nhỏ như thì thầm, cảm ơn vì đã quay đầu lại, cảm ơn vì không bỏ lỡ em. Anh nắm chặt tay cô, ánh mắt hướng ra con đường phía trước, cảm ơn em, vì đã cho anh cơ hội được làm người đàn ông của em, lần này, là mãi mãi. Dưới ánh trăng cuối tháng, có hai bóng người ngồi bên nhau trên bậc thềm của một đời mới, chẳng cần ồn ào, chẳng cần hoa lệ, chỉ có tình yêu, thật, đủ, và đúng lúc. Cuộc sống tưởng chừng đã bắt đầu bước vào quỹ đạo bình yên sau, tất cả những sóng gió từng cuốn phăng họ đi như một cơn lốc không thể cưỡng lại. Đám cưới không thiệp mời giữa Hạ Lam và Lục Minh Hàn trở thành một kỷ niệm ngọt ngào như viên đường tan trong chén trà nóng, ngắn gọn, dịu dàng nhưng đủ để sưởi ấm trái tim của hai con người từng rách nát vì tổn thương. Những ngày sau đó họ sống như một cặp vợ chồng mới cưới thực sự, sáng cùng nhau ăn sáng trong gian bếp nhỏ, trưa cùng ngồi đọc báo dưới giàn hoa giấy, tối cùng xem phim và ngủ cạnh nhau trong hơi thở quen thuộc. Và Hạ Lam, cô gái từng sống 3 năm không biết mình là ai, từng bị rút cạn cả niềm tin, giờ đây mỉm cười nhiều hơn, nói ít đi, nhưng ánh mắt dịu lại. Còn Minh Hàn, người đàn ông từng lạnh lẽo như đá, từng dùng thù hận để thay thế tình yêu, giờ học cách nắm tay cô nhẹ hơn, hôn lên trán cô, thay vì vội vàng chiếm hữu, và chỉ cần cô quay đi vài giây, anh đã thấy nhớ cô như thể nhớ một phần máu thịt của chính mình. Mọi thứ tưởng như hoàn hảo, nhưng số phận luôn có cách nhẫn tâm nhất để nhắc nhở con người rằng hạnh phúc là món quà không bao giờ cho không, và đôi khi cái giá phải trả cho một lần tha thứ là thêm một lần bị tổn thương sâu hơn gấp bội. Chiều hôm ấy, khi Minh Hàn đang họp tại trụ sở tập đoàn Lục Thị, Hạ Lam ở nhà nhận được một bưu kiện lạ, không ghi người gửi, bên ngoài chỉ có dòng chữ viết tay nắn nót bằng mực đen, gửi cho cô Hạ Lam, người vợ mà anh ta chọn giữ lại sau tất cả. Cô hơi ngẩn người, lòng bàn tay khẽ ướt mồ hôi, nhưng rồi vẫn nhẹ nhàng mở ra. Bên trong là một xấp tài liệu cũ, vài tờ báo cắt dán và một phong thư màu vàng nhạt đã ngả màu theo thời gian. Cô cầm tờ đầu tiên lên, đó là ảnh siêu âm, ngày tháng cách đây hơn 3 năm. Góc trái có in mờ tên mẹ, Nguyễn Diệp Hân, và mục ghi chú, tuần thai thứ 12, song thai. Hạ Lam nhíu mày, lật tiếp sang trang sau, là bản xét nghiệm ADN giữa một người đàn ông tên Lục Minh Hàn và hai đứa trẻ. Xác nhận huyết thống 99,99%, cô chưa kịp định hình thì ánh mắt rơi vào bức ảnh cuối cùng,
một tấm ảnh chụp góc nghiêng Lục Minh Hàn đang bế hai bé trai sinh đôi trong bệnh viện, ngày ghi bên dưới, 2 tháng sau vụ mất tích của Hạ Vi. Tay cô run lên, gió lùa qua khe cửa sổ làm tờ giấy bay tung tóe, trái tim cô như bị ai đó đâm thẳng vào giữa ngực, không phải vì quá khứ anh từng có con, mà vì anh chưa từng nhắc đến, chưa từng để cô biết, chưa từng hỏi cô có muốn biết gì về khoảng thời gian anh từng gục ngã vì một người đàn bà khác hay không. Nước mắt cô rơi mà không cần báo trước, cô cầm bức thư cuối cùng lên, dòng chữ bên trong nghiêng nghiêng, cô tha thứ cho anh ta, vì anh ta nghĩ mình đã sai lầm với cô. Vậy cô có biết, khi cô còn đang sống như một vợ hầu không tên trong biệt thự đó, thì người đàn ông của cô đang gửi tiền và chu cấp cho 2 đứa con của Hạ Vi ở Pháp. Anh ta chọn cô, hay là chọn cách dễ sống với lương tâm hơn? Khi tiếng xe hơi dừng lại trước cổng biệt thự, Hạ Lam vẫn còn ngồi đó như tượng đá, ánh mắt cô trống rỗng như thể mọi cảm xúc đã bị hút cạn. Cô nghe tiếng bước chân của anh đi lên, nghe tiếng anh gọi tên cô như mọi ngày, Lam. Em ở đâu đấy? Anh về rồi, nhưng cô không trả lời, chỉ đứng dậy chậm rãi bước ra khỏi phòng, trên tay là bức ảnh siêu âm đã nhàu. Khi anh thấy ánh mắt cô, nụ cười của anh vụt tắt, em, sao thế? Đã có chuyện gì? Cô đưa tờ giấy về phía anh, giọng nghẹn nhưng rõ từng chữ, anh có con, từ 3 năm trước, phải không? Minh Hàn như bị sét đánh, môi anh mấp máy, Lam, nghe anh nói. Nghe gì? Cô bật cười, tiếng cười chua xót, nghe anh giải thích vì sao 3 năm qua, anh không nói một lời nào về bọn trẻ. Nghe anh biện minh, vì sao anh gửi tiền sang Pháp hàng tháng, mà lại khiến em sống như một món đồ thừa thãi ngay trong chính ngôi nhà này. Anh bước tới định nắm tay cô, nhưng cô lùi lại, ánh mắt như đóng băng, không, đừng chạm vào em lúc này, em không chịu nổi thêm một điều bất ngờ nào từ anh nữa đâu. Lam, anh xin lỗi, anh không cố giấu, anh chỉ không biết phải nói như thế nào. Lúc anh biết Hạ Vi sinh con, anh không tin đó là con anh, nhưng kết quả ADN khiến anh buộc phải chấp nhận. Khi đó, anh nghĩ mình sẽ không bao giờ yêu ai nữa, nên anh cố gắng làm tròn trách nhiệm mà không để điều đó làm ảnh hưởng đến cuộc sống hiện tại. Ảnh hưởng ư? Cô cười gằn, nước mắt trào ra, anh không cần giấu vì sợ ảnh hưởng, anh giấu vì anh sợ mất hình ảnh người đàn ông quay đầu sửa sai trong mắt em, đúng không? Anh im lặng, bởi cô nói đúng, anh đã lừa dối không phải vì anh phản bội, mà vì anh hèn, vì anh sợ cô không thể chịu thêm một cú đánh nào nữa, và vì anh muốn giữ lấy chút bình yên mong manh vừa gầy dựng được. Nhưng cô không phải đứa trẻ cần được che chở bằng lời nói dối, cô là người phụ nữ đã từng bị tước đoạt cả thân phận, mà vẫn sống sót được đến hôm nay. Cô nhìn anh, mắt đỏ hoe, giọng vỡ vụn, anh biết điều làm em đau nhất là gì không? Không phải vì anh có con với người khác, mà là khi em chọn tha thứ cho anh, là khi em đặt cược tất cả niềm tin cuối cùng, thì anh vẫn giấu em thêm một điều quan trọng như thế. Vậy, em còn có thể tin anh đến đâu? Anh quỳ xuống trước cô, lần thứ hai, nhưng lần này không có ánh trăng, không có hoa giấy, không có lời thề, chỉ có sự hoảng loạn, sợ hãi và một trái tim bất lực. Lam, xin em đừng rời đi, anh sai rồi, lần này, anh thực sự sai rồi. Cô cúi xuống, vuốt nhẹ tóc anh, rồi rút tay lại, mắt nhìn anh một lần cuối. Em không rời đi, nhưng em cần thời gian, không phải để suy nghĩ có tha thứ hay không, mà để xem anh có dám đối diện thật sự với tất cả hay không. Anh có dám nhận lấy trách nhiệm làm cha, mà không mất đi tư cách làm chồng của em hay không? Rồi cô quay lưng, bước đi lên phòng, tiếng bước chân nhẹ như hơi thở, nhưng mỗi bước đều rạch một vết sâu trong lòng người đàn ông phía sau. Đêm ấy, biệt thự chìm trong im lặng nặng nề, và lần đầu tiên sau nhiều tháng, Lục Minh Hàn không thể chợp mắt, bởi cái tát của số phận lần này không đến từ bên ngoài, mà đến từ chính điều anh từng nghĩ là vì tốt cho cô. Anh đã sai, không phải vì anh có con, mà vì anh coi cô như một người cần che chở, thay vì một người cần được biết sự thật. Sáng hôm sau, Lục Minh Hàn rời khỏi biệt thự trong im lặng, không một lời chào, không một dòng nhắn lại, chỉ để lại một phong thư ngắn đặt trên bàn bếp, nơi mỗi sáng Hạ Lam thường ngồi uống trà. Anh đi Paris, anh không biết bao lâu sẽ quay về. Nhưng lần này,
anh sẽ đối mặt với quá khứ như một người cha đúng nghĩa. Không phải vì bắt buộc, mà vì nếu anh không học cách làm cha, anh sẽ không xứng đáng để làm chồng em nữa. Minh Hàn. Hạ Lam đứng trước ô cửa sổ nhìn chiếc xe màu đen rời đi, lòng cô lặng như mặt nước, không còn tức giận, cũng chẳng còn đau. Chỉ là một khoảng trống chưa thể gọi tên giữa yêu và nghi ngờ, giữa thứ tình cảm đang hình thành lại và những vết dạn cũ chưa kịp lành hẳn. Cô không ngăn anh, cũng không hỏi thêm điều gì, bởi cô hiểu có những câu trả lời chỉ có thể tìm thấy ở nơi mọi lời nói đã không còn nghĩa lý. Và có những người đàn ông chỉ biết cách trưởng thành khi họ bị buộc phải đối mặt với điều họ luôn trốn chạy. Paris vào cuối xuân đón anh bằng một buổi chiều ẩm lạnh và những con phố dài uể oải ánh vàng. Anh đứng trước căn hộ nhỏ trên đường Juiceberry, nơi mà theo địa chỉ trong hồ sơ, hai đứa trẻ đang sống cùng bà nội, mẹ ruột của Hạ Vi, người phụ nữ từng từ chối anh thẳng thừng sau khi nhận được kết quả ADN cách đây 3 năm. Hồi đó bà không yêu cầu anh chịu trách nhiệm, cũng không muốn bất cứ sự can thiệp nào từ phía họ Lục. Gia đình tôi không cần tình thương bố thí, bà từng nói như thế khi đón hai đứa trẻ sơ sinh về nuôi, mà không cần đến một đồng nào từ tập đoàn Lục Thị. Anh đứng trước cánh cổng nhỏ, có giàn hoa leo màu tím phủ đầy, tay không gõ mà cứ lặng lẽ nhìn những hình dán trên cửa kính, hình hai bé trai vẽ nguệch ngoạc, một người đàn ông cười toe toét cạnh hai nhóc con, bên dưới viết bằng chữ in ngây ngô papa, con tưởng tượng. Cánh cửa mở ra bất ngờ khi bà lão bước ra đổ rác, ánh mắt bà chạm vào anh, không ngạc nhiên, không tức giận, chỉ là một cái nhìn dài như đã chờ đợi ngày này từ lâu. Anh đến rồi à? Anh khẽ gật đầu, cháu muốn gặp tụi nhỏ, nếu được. Bà im lặng một lúc rồi gật đầu, vào đi, chúng nó đang ngủ trưa, nhưng anh nên biết, chúng nó chưa từng nghe đến tên anh. Căn nhà đơn sơ nhưng ngăn nắp, đầy sách truyện, đồ chơi gỗ và tiếng nhạc cổ điển phát nhỏ từ chiếc loa cũ đặt trên tủ. Minh Hàn bước chậm rãi như sợ đánh thức điều gì đó mong manh. Khi đến bên chiếc giường tầng kê sát tường, anh thấy hai cậu bé nằm ngủ xoay lưng vào nhau, tóc xoăn nhẹ, má hồng, tay vẫn ôm gối có in hình siêu nhân. Một đứa nhăn mày như thể đang mơ thấy điều gì đáng ghét, một đứa cười mơ màng. Và chỉ một khoảnh khắc nhìn ấy, tim anh bỗng nghẹn lại, bởi lần đầu tiên trong đời, anh hiểu thế nào là thứ gọi là huyết mạch nối dài của chính mình. Khi tụi nhỏ thức dậy, bà giới thiệu anh là một người bạn cũ của mẹ cháu. Hai cậu bé, tên là Minh Huy và Minh Hà, không tỏ ra xa cách, có lẽ bởi ánh mắt anh quá giống với hình vẽ papa, tưởng tượng của chúng. Minh Huy mạnh mẽ hơn, hỏi luôn, chú có thích chơi xếp hình không? Con thắng được cả ông ngoại luôn đó. Minh Hà thì rụt rè hơn, chỉ ngồi ôm gấu bông nhìn anh, nhưng đến khi anh đưa tay ra và hỏi cháu tên là gì nhỉ, thì thằng bé cũng mỉm cười, cháu là Hà, giống như Hà Nội, nhưng mà con chưa được về đó bao giờ. Ngày đầu tiên ở Paris, anh chơi với tụi nhỏ đến chiều muộn, đọc truyện, lắp Lego, nấu bữa tối đầu tiên trong đời cho hai đứa con mà mình từng bỏ lỡ. Lần đầu tiên biết cảm giác phải cắt rau thật nhỏ để tụi nó không bị hóc. Lần đầu tiên ngồi kể chuyện cổ tích bằng giọng hài hước, dù cổ họng đã khản đặc. Và lần đầu tiên, nhìn chúng ngủ thiếp đi trong lòng mình như thể chưa từng có khoảng cách nào. Anh gọi về cho Hạ Lam lúc 3 giờ sáng bên Việt Nam. Giọng nghẹn nghẹn, chúng nó giống anh, nhiều hơn em nghĩ. Và cả cái cách cười lộ má lúm bên trái ấy nữa, y hệt em. Hạ Lam im lặng một lúc rồi mới nói, anh đừng kể nữa, em nghe nữa chắc khóc mất. Còn anh, sao rồi, anh có thấy mình đang lớn lên không? Anh bật cười, một nụ cười vừa buồn vừa nhẹ nhõm. Anh đang học, làm cha, và anh biết làm cha không phải chỉ là nhận huyết thống, mà là học cách chịu trách nhiệm cả đời cho những sinh linh nhỏ bé đó, như cách anh muốn chịu trách nhiệm với em. 7 ngày sau, anh quyết định chính thức nói với bà ngoại bọn trẻ về việc muốn nhận con. Bà nhìn anh, ánh mắt không còn lạnh như xưa. Anh có nghĩ rằng bây giờ mới muốn làm cha là quá muộn không? Cháu nghĩ, nếu hôm nay cháu còn trốn tránh, thì cả đời sẽ không đủ để sửa, anh đáp. Vậy anh định làm gì với chúng? Cháu muốn đưa chúng về Việt Nam, không phải để giành giật, mà để cho tụi nhỏ biết chúng có một người cha thật sự biết đau, biết sai,
và đang cố gắng học làm lại từ đầu. Nếu tụi nhỏ không muốn, cháu vẫn sẽ chu cấp, vẫn sẽ bay sang đây mỗi tháng chỉ để đón tụi nó đi công viên một ngày. Bà nhìn anh rất lâu, rồi nói, nếu anh thật sự nghĩ được như thế, tôi sẽ nói với chúng. Nhưng đừng quên, làm cha, không chỉ là đến đón rồi đi, mà là ở lại, dù có chuyện gì xảy ra đi nữa. Tối hôm đó, Minh Hàn nói với hai đứa trẻ rằng anh là papa thật sự của chúng. Minh Huy tròn mắt hỏi, vậy tại sao papa không ở đây từ đầu? Minh Hàn cúi đầu, vì papa ngu ngốc, papa không đủ dũng cảm, và vì papa tưởng chỉ cần gửi tiền là đủ. Nhưng giờ papa mới hiểu, không có mặt trong ký ức của các con là điều khiến papa ân hận nhất. Minh Hà bò lại gần anh, vòng tay nhỏ siết lấy cổ anh. Con không giận papa, nhưng papa phải kể chuyện mỗi tối cho con nghe, kể 100 câu. Anh bật cười trong nước mắt, 100 câu thì papa kể đến sáng mất thôi. Một tuần sau, anh trở về Việt Nam với hai đứa con bên cạnh, tay xách túi gấu bông, ba lô hình khủng long, hành lý lỉnh kỉnh, tóc rối bù, mắt thâm quầng. Lần đầu tiên trong đời anh trông không khác gì một ông bố đơn thân vụng về, nhưng lại là người đàn ông rạng rỡ nhất bước qua cánh cổng biệt thự. Hạ Lam bước ra, nhìn ba cha con đứng giữa sân nắng nhẹ, cô không nói gì, chỉ bước đến cúi xuống nhìn hai đứa trẻ, rồi mỉm cười dịu dàng. Các con có muốn ăn món gà chiên mật ong không? Mẹ mới học nấu. Hai đứa nhỏ đồng thanh hét lên, muốn ạ. Còn Minh Hàn thì đứng lặng, nhìn cô như thể anh vừa được ban phước thêm một lần nữa. Lần này, không cần quỳ gối, không cần lời thề, không cần lễ cưới, chỉ cần cô mở lòng là đủ để anh biết mình đã đi đúng đường để làm lại từ đầu. Sau khi Minh Hàn đưa hai đứa trẻ trở về và chính thức công khai thân phận bố ruột với truyền thông trong một cuộc họp báo ngắn, không ai ngờ rằng hành động tưởng như đơn thuần ấy lại kéo theo hàng loạt phản ứng dây chuyền như một mồi lửa ném vào hũ xăng âm ỉ. Suốt 3 năm qua, báo chí bùng nổ với các tiêu đề giật gân. Tổng tài Lục Thị giấu con riêng suốt 3 năm, Hạ Lam, cô vợ hầu nay trở thành mẹ kế bất đắc dĩ. Và điều đáng sợ nhất không phải là dư luận, mà là sự trở lại của một cái tên mà Hạ Lam tưởng rằng đã bị chôn vùi cùng quá khứ. Phan Thu Uyên, người mẹ kế từng đẩy cô vào địa ngục không tên suốt bao năm tuổi trẻ. Người đàn bà mang khuôn mặt hiền lành, nhưng bên trong là cả một đầm lầy nhơ nhớp của dục vọng, tính toán và lòng tham không đáy. Sự trở lại của bà ta không ồn ào, không phô trương, nhưng đủ để khiến không khí trong giới thượng lưu chấn động. Trong buổi họp cổ đông định kỳ của tập đoàn Hạ Thị, nơi từng là đế chế của bố Hạ Lam để lại, một bản ủy quyền ủy thác quyền biểu quyết hơn 30% cổ phần xuất hiện, với chữ ký hợp pháp của Hạ Vi, kèm theo đại diện pháp lý là luật sư của Phan Thu Uyên. Bà ta xuất hiện tại cuộc họp với bộ váy màu rượu vang, mái tóc búi gọn gàng, và ánh mắt sắc lạnh đầy ngạo nghễ như tuyên bố rõ ràng với toàn bộ ban quản trị, cuộc chơi bây giờ, các người không thể gạt mẹ con tôi ra ngoài được nữa. Tin này nhanh chóng đến tai Minh Hàn và Hạ Lam trong buổi sáng thứ hai, khi cả hai đang cùng đưa hai bé Minh Huy, Minh Hà đến buổi học đầu tiên tại trường quốc tế. Cô nhận cuộc gọi từ trợ lý cũ ở Hạ Thị, giọng nói hốt hoảng, chị Lam, bà ấy quay lại rồi, và lần này, bà ấy cầm quyền thật đấy, không phải tin đồn đâu. Cô ngồi chết lặng trong xe suốt vài phút, ánh mắt nhìn xa xăm không tiêu cự, bàn tay siết chặt đến trắng bệch, bên tai vẫn văng vẳng giọng nói rít qua kẽ răng của mẹ kế khi xưa, mày chỉ là con của kẻ đã phản bội tao, mày không xứng đáng sống trong căn nhà này, và một ngày nào đó, tao sẽ lấy lại tất cả. Minh Hàn gạt tay lái sang lề đường, vòng sang ghế phụ, siết vai cô, em bình tĩnh, chuyện gì cũng có cách xử lý. Cách à? Cô bật cười khô khốc, anh có biết bà ta từng đánh em, từng bỏ đói em, từng ép em ký tên vào giấy chuyển nhượng tài sản của bố em khi em chưa đầy 16 tuổi không? Bà ta không đơn giản là trở lại, mà là đang tuyên chiến. Tối hôm đó, trong phòng họp kín của tập đoàn Lục Thị, Minh Hàn triệu tập đội pháp lý hàng đầu, giao nhiệm vụ tìm lại toàn bộ hồ sơ ủy quyền cổ phần của Hạ Vi và mọi giao dịch liên quan đến Phan Thu Uyên trong 3 năm gần nhất, không chỉ để bảo vệ danh dự của Hạ Lam,
mà còn để ngăn chặn mối hiểm họa từ người đàn bà như bóng ma ấy. Nhưng ông không ngờ rằng Phan Thu Uyên đã chuẩn bị cho ván cờ này từ rất lâu, từng bước một, từng viên đá đều được tính sẵn. 3 ngày sau, một bản kiện gửi lên tòa án thành phố, người nộp đơn là Phan Thu Uyên. Nội dung kiện yêu cầu mở lại vụ điều tra về cái chết của chồng bà ta, bố ruột của Hạ Lam, với nghi vấn có yếu tố đầu độc, đồng thời tố cáo Hạ Lam có hành vi giả chữ ký nhằm chiếm đoạt bất động sản thừa kế trước khi có văn bản công chứng phân chia tài sản. Vụ kiện được đưa lên công khai và cái tên Hạ Lam bị đặt bên cạnh cụm từ nghi phạm tiềm tàng, một đòn đánh tàn độc, trực diện và thẳng vào thanh danh của cô. Buổi họp báo khẩn của Lục Thị được tổ chức vào hôm sau, khi một loạt đối tác bắt đầu bày tỏ thái độ chần chừ. Trong hội trường đầy truyền thông, Minh Hàn bước lên bục, không đọc bản tuyên bố soạn sẵn, chỉ đưa ra một câu dõng dạc: với tư cách chồng của Hạ Lam, tôi tuyên bố sẽ kiện ngược bà Phan Thu Uyên vì vu khống và thao túng pháp lý, nhằm phục vụ mục đích chiếm đoạt tài sản trái luật. Tiếng bàn tán ồn ào, hàng loạt máy ảnh lia tới, nhưng ánh mắt Minh Hàn vẫn nhìn thẳng, không một chút nao núng. Sau đó anh lôi ra một tập hồ sơ dày cộp. Tôi có trong tay toàn bộ bản sao gốc hồ sơ y tế chứng minh ông Hạ Quốc Trường, cha ruột Hạ Lam, tử vong do nhồi máu cơ tim, được xác định bởi 4 bệnh viện, cùng với bản sao lời khai của 2 người giúp việc cũ từng chứng kiến bà Phan Thu Uyên ép con gái riêng ký chuyển nhượng tài sản trong tình trạng chưa đủ tuổi chịu trách nhiệm pháp lý. Ngay tối hôm đó, trên đường về, khi mọi thứ tạm lắng, Hạ Lam ngồi im bên ghế phụ, nước mắt chảy mà không có tiếng nấc. Đến khi dừng xe bên bờ hồ vắng người, cô quay sang anh, giọng khàn khàn: tại sao anh lại làm vậy? Đối đầu với cả một thế lực, vì em. Anh đưa tay lau nước mắt cho cô, giọng nhẹ như gió đêm: không phải vì em, mà vì anh biết nếu em gục xuống lần nữa, anh sẽ mất luôn cơ hội được làm người đàn ông xứng đáng bên cạnh em. Nhưng bà ta rất nguy hiểm. Càng nguy hiểm, càng phải kết thúc, không phải bằng vũ lực, mà bằng sự thật. Ngày ra tòa sơ thẩm đầu tiên, Phan Thu Uyên bước vào với dáng đi hiên ngang, gương mặt đầy son phấn, nhưng ánh mắt chứa toàn sự cay nghiệt. Bà ta liếc nhìn Hạ Lam, môi nhếch lên: mày nghĩ mày có thể thắng tao với vài lời thương hại sao? Mày đâu biết luật giết người không có thời hiệu, đúng không? Hạ Lam đáp lại bằng một nụ cười bình thản, nụ cười mà năm xưa cô chưa từng có. Đúng, luật không có thời hiệu. Và em cũng sẽ không quên những năm tháng bà đánh em đến tím cả tay, vì bà sợ người ta phát hiện ra di chúc thật. Bà ta cứng họng, ánh mắt tối sầm lại, còn Minh Hàn thì nắm chặt tay vợ mình. Lần đầu tiên cảm thấy lòng cô gái nhỏ bé ấy đã cứng như đá núi, không còn run rẩy, không còn là con búp bê bị sắt dây năm nào. Cuộc chiến pháp lý chính thức bắt đầu, báo chí bủa vây, truyền thông đảo chiều, nhưng trong tất cả, chỉ có một thứ vẫn giữ nguyên: ánh mắt của Minh Hàn luôn hướng về cô, và tay anh chưa từng buông dù chỉ một giây. Tòa án tạm hoãn xét xử đến tuần sau để thu thập thêm chứng cứ, nhưng Hạ Lam biết rõ rằng trận chiến lần này không thể giải quyết bằng luật pháp thuần túy, bởi kẻ thù mà cô đối mặt không chỉ là một người mẹ kế độc ác, mà là một con cáo già đã ngụp lặn trong thế giới ngầm của tài sản, quyền lực và giả dối suốt gần 2 thập kỷ, càng không phải loại người dễ lộ sơ hở. Mỗi bước đi của Phan Thu Uyên đều được tính toán kỹ như quân cờ cuối cùng trong một bàn cờ chờ lật ngửa. Nhưng điều bà ta không ngờ chính là sự kiên cường lặng lẽ mà Hạ Lam đã âm thầm tích góp qua từng năm bị đẩy xuống đáy, qua từng vết thương không ai thấy, và qua cả những đêm cô co người trong xó bếp chỉ để tìm lại một lý do tồn tại. Tối hôm đó, khi mọi thứ tưởng như rơi vào thế giằng co, một cuộc điện thoại lạ gọi đến số máy bàn trong biệt thự vào lúc gần nửa đêm. Giọng nói khàn đặc run rẩy vang lên qua loa: tôi muốn gặp cô Hạ Lam, tôi biết sự thật về cái chết của cha cô. Cô nhìn Minh Hàn, ánh mắt chạm nhau như cùng hiểu đây có thể là mảnh ghép cuối cùng, hoặc là một cái bẫy nguy hiểm không kém, nhưng cô vẫn nhận lời hẹn. Địa điểm là một trạm xe buýt bỏ hoang ven rừng ráp ngoại ô, nơi mà không ai còn lui tới kể từ ngày tuyến xe ấy ngừng hoạt động gần 10 năm trước.
Họ đến đó vào đúng 1 giờ 13 phút sáng, gió thổi lật tà áo khoác, chiếc đèn đường lờ mờ chập chờn ánh sáng vàng yếu ớt. Nơi đó, có một người đàn ông già nua, mặc áo khoác kaki bạc màu, đang đứng quay lưng về phía họ. Dáng người lom khom nhưng lưng vẫn thẳng. Khi ông ta xoay lại, gương mặt gầy gò nhưng ánh mắt sáng rõ. Cô là con gái ông Hạ Quốc Trường. Vâng, là tôi. Ông là ai? Tôi là Trần Bá Cường, tài xế riêng của ông Hạ, cũng từng là người chứng kiến mọi chuyện trong đêm ông ấy mất. Nhưng tôi bị đe dọa, bị bắt ký giấy nghỉ việc với lý do bị tai biến, rồi đưa về quê sống im lặng suốt gần 20 năm, cho đến giờ. Ông dừng lại, mắt ánh lên sự giằng xé, rồi hít sâu. Tôi không thể giữ kín mãi được nữa. Ông chủ của tôi không phải chết vì nhồi máu cơ tim như hồ sơ bệnh viện nói. Câu nói ấy như một tiếng sét, cả Hạ Lam lẫn Minh Hàn đều chết lặng. Cô bước lại gần. Ý ông là sao? Ông thấy gì? Đêm đó, tôi đưa ông ấy về nhà sau một cuộc họp khẩn. Ông chủ rất mệt, mặt tái, nhưng vẫn dặn tôi lái thẳng vào gara và đừng gọi bà Phan Thu Uyên, bảo muốn nghỉ sớm. Tôi chờ ngoài xe, nhưng 15 phút sau tôi nghe tiếng động lớn, như có thứ gì đổ vỡ. Tôi chạy vào và thấy bà ta đang ngồi bên cạnh ông ấy, tay cầm ly rượu vỡ, trên sàn là một đống thuốc, ông ấy đã không còn thở. Ông gọi cấp cứu không? Tôi định gọi, nhưng bà ta tát tôi, giật điện thoại và đe dọa, bảo nếu tôi hé răng nửa lời thì cả nhà tôi sẽ chết vì tai nạn giao thông như cách bà ta từng xử lý ông kế toán cũ, rồi bắt tôi ký giấy xin nghỉ, đưa ra bến xe ngay sáng hôm sau với một vali tiền và lời cảnh cáo, nếu còn quay lại thành phố, tôi sẽ không sống qua nổi tuần. Minh Hàn nghiến răng, giọng trầm lại, vậy tại sao bây giờ ông lại nói ra? Vì tôi bị ung thư giai đoạn cuối, tôi không còn gì để mất, nhưng tôi không thể chết mà không để cô ấy biết. Cha cô, ông Hạ Quốc Trường, đã chết vì một kế hoạch hoàn hảo do chính người đàn bà, ông tin tưởng tuyệt đối dựng lên. Hạ Lam ngã khuỵu xuống băng ghế gỗ mục nát, trái tim cô như bị bóp nghẹn, nước mắt trào ra mà không thành tiếng. Cả những gì cô tưởng mình đã hiểu về cái chết của cha, về sự im lặng đột ngột, về những năm tháng bị đẩy ra ngoài vòng xoáy của tập đoàn, giờ đều trở thành một màn kịch độc ác mà bà mẹ kế dựng lên để thâu tóm toàn bộ di sản, và cô, từ con gái hợp pháp, trở thành cái gai phải nhổ tận gốc. Minh Hàn ngồi xuống cạnh cô, tay siết chặt lấy tay cô, ánh mắt nhìn thẳng ông tài xế, ông có dám ra tòa làm chứng không? Ông Cường gật đầu, cương nghị, tôi sẽ ghi âm lại hết những gì tôi thấy. Và tôi cũng có một chiếc nhẫn vàng, có khắc tên ông Trường, mà ông ấy làm rơi trong lúc giằng co. Tôi cất nó suốt 16 năm nay như một cách giữ lại sự thật. Ngay hôm sau, toàn bộ lời khai được ghi âm, lưu trữ và chuyển vào hồ sơ mật. Đội luật sư lập tức đưa đơn xin mở lại vụ án theo hướng giết người có chủ đích. Bản tin tối cùng ngày đưa tin, tòa án đồng ý mở lại điều tra nguyên nhân cái chết của ông Hạ Quốc Trường, do xuất hiện nhân chứng mới và tình tiết chưa từng công bố. Phan Thu Uyên nhận được chat triệu tập khẩn, bà ta đập vỡ cả ly rượu trên tay, mặt không còn một giọt máu, ánh mắt điên dại như kẻ sắp mất tất cả. Bà ta gào lên với luật sư, không thể nào, thằng già đó đáng ra đã chết rồi, 16 năm rồi kia mà. Ngày hầu tòa định mệnh đến gần, Hạ Lam bước ra khỏi xe với vẻ bình thản chưa từng có. Cô không còn là cô gái bị kéo lê vào hôn nhân như một món hàng, không còn là cô bé bị đánh đến bật máu vì dám nói con nhớ mẹ ruột. Cô giờ là một người phụ nữ trưởng thành, đi bên cạnh là chồng, Lục Minh Hàn, người từng tổn thương cô, nhưng nay là người duy nhất sẵn sàng đứng giữa búa rìu dư luận chỉ để bảo vệ danh dự cho cô và cả cha cô. Khi tòa yêu cầu nhân chứng bước ra, tiếng bước chân của ông Trần Bá Cường vang lên rõ mồn một giữa khán phòng như nhát dao rạch toạc bức màn giả dối bấy lâu. Ông đứng đó, già yếu nhưng kiên định, mắt nhìn thẳng vào bị cáo Phan Thu Uyên. Bà từng nghĩ tôi sẽ im miệng đến chết. Nhưng sự thật có thể đến muộn, nhưng nó không bao giờ chết. Và khi bằng chứng chiếc nhẫn được đưa ra, những tiếng xì xào rộ lên, báo chí lần nữa rúng động. Còn Hạ Lam, cô ngước nhìn lên trần nhà tòa án, nơi ánh sáng chiếu xuống mái tóc cô như một vầng hào quang nhẹ, khẽ thì thầm trong lòng, cha,
con đã đưa sự thật trở về, cho cha, và cho chính mình. Bản án được tuyên vào đúng 9 giờ sáng, Tòa án Nhân dân thành phố chật kín người, báo chí chen lấn, máy ảnh chớp liên hồi và không khí căng như dây đàn. Phiên tòa kéo dài suốt hơn 4 tiếng đồng hồ, trước khi thẩm phán đập búa tuyên mức án 20 năm tù giam dành cho Phan Thu Uyên vì tội cố ý giết người, giả mạo giấy tờ thừa kế và cản trở người thi hành công vụ. Khi bản án được đọc lên, khán phòng vang lên một tràng xì xào, còn Hạ Lam thì vẫn đứng im, mắt không chớp, không cười, không rơi lệ, bởi khoảnh khắc mà cô chờ đợi suốt 16 năm, cuối cùng cũng đến. Nhưng cảm giác chiến thắng không mang lại khoái cảm như cô từng tưởng tượng. Thay vào đó là một nỗi trống rỗng lạ lùng len lỏi nơi ngực trái, như thể khi bức tường đổ xuống, thứ cô còn lại chỉ là gạch vụn, chứ không phải tự do thật sự. Phan Thu Uyên bị còng tay dẫn đi, nhưng đến ngưỡng cửa phòng xử án, bà ta quay lại, ánh mắt không còn dữ dội mà hoen đỏ. Mày tưởng mày thắng à? Tao mất tất cả, nhưng mày cũng chẳng còn gì ngoài một quá khứ đổ nát, mày có thể sống với nó sao, Hạ Lam? Hạ Lam không đáp, cô chỉ nhìn bà ta như thể nhìn một người xa lạ, rồi nhẹ nhàng nói, bà sai rồi, tôi vẫn còn gia đình, một gia đình mà tôi tự gầy dựng từ đổ nát ấy, và bà, từ nay không còn đủ tư cách để chạm vào bất kỳ ký ức nào trong tôi nữa. Câu nói ấy kết thúc tất cả, kết thúc chuỗi ngày chịu đựng, chuỗi đêm khủng hoảng, và cả những tháng năm mà cô sống như một cái bóng trong ngôi nhà của chính mình. Khi bước ra khỏi tòa, ánh nắng sớm đập vào mắt, chói đến cay xè, nhưng trong lòng lại nhẹ tênh như thể mọi xiềng xích đã rơi khỏi vai. Minh Hàn đón cô ở cửa tòa với hai đứa trẻ đang đứng đợi từ xa. Minh Huy cầm trên tay một bó cúc trắng run run. Mẹ ơi, hôm nay con tặng mẹ này, mẹ giỏi quá, mẹ thắng rồi. Cô khuỵu gối xuống, ôm chặt lấy con trong nước mắt. Lần đầu tiên sau nhiều năm, cô khóc mà không cần phải nén lại, không cần quay mặt đi, không cần che giấu yếu đuối của mình. Minh Hà rụt rè chạm vào má cô rồi thì thầm, mẹ có mệt không ạ? Nếu mẹ buồn thì ngủ một giấc đi, con hát ru cho mẹ. Minh Hàn bước tới, không nói gì, chỉ vòng tay qua cả ba mẹ con, siết thật chặt như muốn giữ lại khoảnh khắc ấy mãi mãi. Và cô, Hạ Lam, biết rằng nếu trước đây cô chỉ tồn tại như một cái bóng thì bây giờ lần đầu tiên cô thật sự sống. 3 ngày sau phiên tòa, truyền thông vẫn chưa ngừng đưa tin, nhưng tâm điểm không còn là scandal, mà là hình ảnh một người phụ nữ đứng giữa tàn tích quyền lực mà cô từng bị chôn vùi, kiên cường bước ra và bắt đầu lại. Tập đoàn Hạ Thị dưới sự chỉ đạo của cô được tái cấu trúc toàn bộ. Phần tài sản chiếm dụng bởi Phan Thu Uyên bị phong tỏa, cổ phần trở lại tay người thừa kế hợp pháp là cô, và lần đầu tiên, cô ký tên mình dưới chức danh chủ tịch điều hành với lòng kiêu hãnh, không đến từ cái họ, mà đến từ chính đôi tay và lòng dũng cảm của mình. Cũng trong tuần ấy, cô quyết định mở lại căn biệt thự cũ của cha, nơi từng bị bỏ hoang sau cái chết đột ngột năm xưa, cả căn nhà phủ đầy bụi. Kỷ vật nằm lặng lẽ trong bóng tối như chờ được mở ra. Khi bước vào căn phòng chứa tủ rượu, nơi cha cô từng ngồi đọc sách mỗi tối, cô thấy một chiếc hộp gỗ đã ố màu. Bên trong là một bức thư chưa từng gửi, nét chữ run rẩy nhưng quen thuộc, gửi Lam của cha. Nếu con đọc được bức thư này, nghĩa là cha đã không kịp nói với con tất cả những điều cha luôn day dứt. Cha xin lỗi vì đã để con lớn lên trong bóng tối, trong sự áp bức và lạnh nhạt. Cha biết hết, biết nó diễn ra, nhưng cha đã chọn im lặng vì sợ mất gia đình, sợ tai tiếng, để rồi cái giá là mất con. Nếu có thể sống lại một lần, cha sẽ chọn bảo vệ con đến cùng, tha thứ cho cha nếu có thể, Lam à. Cô ngồi bệt xuống sàn gỗ lạnh, nước mắt rơi lặng lẽ, không còn oán trách, chỉ còn thương xót, bởi có những nỗi đau, khi đi qua rồi, người ta chỉ có thể gọi tên nó bằng một tiếng thở dài. Tối hôm đó, cô gọi Minh Hàn ra ban công, nơi tràn ngập ánh trăng, gió mát rười rượi, cô tựa vào vai anh, giọng trầm, anh có biết em từng hận anh đến mức nào không? Anh mỉm cười, khẽ gật, anh biết, nhưng anh chưa từng ngừng mong được em tha thứ, không phải vì anh xứng đáng, mà vì anh cần em, cần cả sự dịu dàng lẫn cứng rắn trong em để sống đúng nghĩa.
Em không biết tha thứ là điều đúng hay sai, nhưng em mệt rồi, và em không muốn dạy con mình lớn lên bằng hận thù. Anh quay sang hôn nhẹ lên tóc cô, thì thầm, chúng ta sẽ xây một gia đình mới, từ tình yêu, không từ ân hận. Cô khẽ gật, và đúng lúc ấy, tiếng cười của hai đứa trẻ vang lên trong phòng, chúng đang nhảy nhót trên giường. Minh Hà la lên, mẹ ơi, may mẹ cho tụi con đi biển nha. Papa nói sẽ cắm trại và hát nữa. Minh Hàn cười lớn, nhìn cô trìu mến, gia đình mình sẽ bắt đầu từ một chuyến đi biển nhé. Cô không nói, chỉ mỉm cười và tựa vào anh, nhẹ như khi một trái tim vừa được chữa lành, đủ đầy và vững chãi. Bãi biển Phan Thiết đón họ bằng một buổi chiều vàng óng rực rỡ, mặt trời trôi dần xuống chân trời như một vệt son mỏng loang trong nước, bầu trời chuyển sắc hồng nhạt, gió biển thổi tung mái tóc Hạ Lam, khiến cô bật cười khi bị lũ trẻ lấy cát đắp lên chân như xây lâu đài cho nữ hoàng mẹ. Minh Hà cẩn thận dùng vỏ sò trang trí, còn Minh Huy thì đắc ý tuyên bố, sau này mẹ là hoàng hậu, còn papa là vua bụng bự. Khiến cô phì cười, còn Minh Hàn phải vừa cười vừa giả vờ mắng yêu, ai dám nói papa bụng bự hả, ai dám. Họ thuê một khu resort nhỏ sát biển, không xa hoa nhưng ấm cúng, phòng có giường tầng cho hai nhóc, còn lại là một khoảng sân cỏ nối ra bãi cát trắng, nơi mà tối hôm đó, Minh Hàn âm thầm nhờ nhân viên resort dựng một mái lều trắng nhỏ với dây đèn vàng nhạt, bàn gỗ nhỏ bày tiệc BBQ và một chiếc hộp nhung đỏ được giấu kín bên trong lòng bàn tay anh suốt mấy ngày qua. Hai đứa trẻ, không ai khác, chính là đồng phạm nhiệt tình nhất, mỗi đứa một vai. Minh Huy đảm nhận nhiệm vụ kéo mẹ ra ngoài ngắm sao, còn Minh Hà thì âm thầm chôn bản đồ kho báu gần gốc dừa bên lều. Khi Hạ Lam bước ra, cô gần như ngỡ ngàng vì ánh sáng lung linh trải dài cả bãi cát, đèn vàng nối từ mái lều trắng đến bờ biển, những cánh hoa giấy được thả trôi dọc theo vệt nến thắp, hương thơm hoa nhài quyện cùng gió biển khiến lòng cô lặng đi. Minh Hàn đứng ở đó, trong bộ áo sơ mi trắng giản dị, tay cầm ly rượu vang, ánh mắt dịu dàng không giống người đàn ông từng khiến cô đau đến tận xương tủy, mà là một người sẵn sàng quỳ gối lần nữa để được ở lại bên cô như một lời chuộc lỗi tận cùng. Anh, làm gì vậy? Cô hỏi giọng đầy ngạc nhiên, nhưng ánh mắt đã bắt đầu ngấn nước khi thấy hai đứa trẻ mặc đồ vest mini chạy đến, mỗi đứa cầm một bảng gỗ. Mẹ ơi, đồng ý làm cô dâu của papa nhé. Và lần này là thật, không ai ép mẹ nữa đâu. Cô bật cười trong nước mắt, gập người ôm cả hai đứa vào lòng, rồi khi ngẩng lên, đã thấy Minh Hàn quỳ một gối trên cát, tay mở ra chiếc hộp nhung có viên kim cương hình giọt lệ, ánh sáng lấp lánh hắt lên khuôn mặt anh, giọng nói anh vang lên giữa tiếng sóng và gió biển. Hạ Lam, lần đầu tiên anh cầu hôn em là trong một bản hợp đồng đầy lạnh lùng và cưỡng ép, nhưng lần này, anh không có gì ngoài một trái tim đã học cách biết hối hận, biết yêu, biết trân trọng. Nếu em đồng ý, thì mình bắt đầu lại từ đầu, với hai đứa nhóc làm phù dâu, phù rể, và một mái nhà có thật sự tiếng cười. Cô đưa tay lên che miệng, cố gắng kìm tiếng nấc, nhưng không ngăn được lệ tràn mi. Bao nhiêu năm trời sống như người lạc lối, bao nhiêu lần đi qua yêu thương mà không dám giữ, bao nhiêu lần muốn buông nhưng không đành, tất cả dồn lại nơi khoảnh khắc người đàn ông trước mặt nói hai chữ bắt đầu lại, không phải bằng quyền lực mà bằng chính trái tim bị mài giũa của mình. Cô tiến lại gần, cúi xuống, siết nhẹ tay anh, khẽ nói, em không cần thêm một đám cưới, chỉ cần một gia đình đúng nghĩa thôi, nhưng nếu lần này là vì yêu, thì em đồng ý. Hai đứa trẻ hét vang lên, papa thắng rồi, mama chịu rồi. Rồi ôm chặt lấy nhau nhảy nhót tung cát, khiến cả ba người lớn bật cười trong nước mắt. Ánh đèn trên mái lều chớp nhẹ như thay cho lời chúc phúc của cả bầu trời. Và đêm hôm đó, dưới hàng ngàn vì sao, bên biển vắng và gió nhẹ, bốn con người từng mang vết thương riêng đã quây quần bên bàn tiệc đơn sơ, nâng ly mừng cho một chương mới, không cần giấy mực ký kết, không cần họ hàng chứng kiến, mà vẫn là hôn lễ đẹp nhất đời. Sau bữa tiệc, khi hai đứa trẻ đã ngủ thiếp đi trong vòng tay nhau trên ghế xếp, Minh Hàn choàng áo khoác cho cô. Họ ngồi trên cát, lưng tựa vào nhau, nhìn biển đêm không nói gì rất lâu, rồi anh lên tiếng, em có sợ không? Sợ tương lai lại có biến cố nào đấy, khiến mình lại mất nhau.
Cô im lặng một lúc, rồi quay đầu lại, thì thầm, nếu có, thì cũng không sao nữa, vì lần này em biết mình không phải chiến đấu một mình. Anh siết chặt tay cô, đặt một nụ hôn lên trán, không gấp gáp, không rực lửa, mà dịu dàng như ánh trăng đang dọi lên bờ cát trắng. Và cả hai cùng hiểu, đêm nay, không cần ai chứng kiến, họ đã chính thức là một gia đình, từ trái tim đến vận mệnh. Sáng hôm sau khi trở về từ biển, Hạ Lam mở mắt với cảm giác bình yên hiếm hoi, tiếng trẻ con ríu rít ngoài vườn, tiếng Minh Hàn vừa đùa vừa dỗ hai đứa con mặc đồ đi học, và cả mùi bánh mì nướng hòa cùng cà phê phảng phất nơi đầu mũi khiến cô ngỡ như đang sống trong một giấc mơ giản dị mà ai cũng ao ước. Nhưng đúng lúc cô định rời khỏi giường, điện thoại rung lên một tin nhắn lạ, từ số không lưu tên, dòng chữ hiển thị, Hạ Lam, mẹ xin lỗi. Nếu con nhận được thư này, có lẽ mẹ đã không còn sống trên đời này nữa. Nhưng có điều con cần biết về cha con và về mẹ kế của con. Đừng để tất cả chôn vùi mãi mãi. HL. Cô sững người nhìn màn hình, đôi môi mấp máy như không tin nổi. Hai chữ ký HL đập mạnh vào trí nhớ cô như tiếng sét ngang tai, bởi đó là viết tắt của Hoàng Linh, tên của mẹ ruột cô, người phụ nữ đã biến mất bí ẩn suốt từ năm Hạ Lam mới 6 tuổi. Được cho là tử nạn trong một vụ tai nạn tàu hỏa không tìm thấy xác, cái chết không có di thể, không có tang lễ, và cũng không có bất kỳ bức di chúc nào để lại. Suốt bao năm cô chỉ biết im lặng nuốt vào lòng nỗi nhớ mơ hồ như nắm cát trong tay, đến nỗi từng tin rằng có lẽ mẹ cô chưa từng tồn tại. Trái tim cô đập dồn dập khi gọi lại vào số ấy, nhưng không ai nghe máy, chỉ có tin nhắn thứ hai được gửi đến, thư tay ở căn gác gỗ cuối nhà số 23, nơi con từng đi học vẽ năm 7 tuổi. Hãy đến đó một mình. Cô cầm điện thoại bước vội ra khỏi phòng, bỏ lại bữa sáng, bỏ cả cái ôm định giang tay ra của Minh Hàn, chỉ kịp quay đầu lại nói một câu, em phải đi, là chuyện của mẹ em, rồi lên xe như bị một bàn tay vô hình kéo đi trong cơn sốt ký ức. Con đường dẫn tới nhà số 23, nằm lọt thỏm sau một con hẻm nhỏ ở quận ngoại ô, nơi cô từng đến học vẽ với mẹ ngày bé, cái nơi mà nhiều năm rồi cô không đủ can đảm quay lại. Cánh cổng sắt cũ vẫn còn đó, rỉ sét loang lổ như một khung ảnh nhuốm thời gian. Cô gõ cửa nhưng không ai trả lời, rồi quyết định đẩy nhẹ, và bất ngờ là nó không khóa. Bước vào sân, cỏ dại mọc chen lối, bụi phủ kín bậc thang gỗ dẫn lên căn gác nhỏ phía sau, nơi năm xưa cô và mẹ từng cùng nhau vẽ bức tranh đầu tiên. Bức tranh có hình mặt trời tím và con thuyền đang chìm. Cô thở mạnh rồi đẩy cửa gác, nó kêu kẽo kẹt như tiếng thời gian gãy vụn, bên trong phủ đầy vải bạt, thùng giấy và một chiếc bàn gỗ cũ, bên dưới tấm trải bụi mờ. Cô tìm thấy một hộp gỗ nhỏ, khóa số 4 ký tự, trái tim cô thắt lại khi ngón tay vô thức nhập vào ngày sinh nhật của mẹ, 0306, và hộp mở ra như chờ sẵn từ lâu. Bên trong là một xấp thư tay, vài bức ảnh đã ố vàng và một cuốn sổ nhỏ có dấu vân tay mờ. Cô run tay mở lá thư đầu tiên. Dòng đầu tiên khiến cô ngã ngồi xuống sàn gác. Lam à, nếu con tìm được thư này, nghĩa là mẹ không chết như họ nói. Mẹ bị ép biến mất bởi vì mẹ biết sự thật cha con bị đe dọa bởi ai. Lá thư dài gần 5 trang, nét chữ mềm và nghiêng như những dòng sông chảy trong nước mắt, kể lại toàn bộ quá khứ mà Hạ Lam chưa từng biết, rằng mẹ cô, Hoàng Linh, từng là người đầu tiên phát hiện chồng mình bị ép chuyển nhượng cổ phần cho một nhóm người lạ, do một tay Phan Thu Uyên dắt mối, rằng bà đã cố ngăn ông Trường lại, và rồi trong một lần tranh cãi kịch liệt, bà bị đẩy ngã, bất tỉnh, được một người làm cũ lén đưa đi trốn và chữa trị, nhưng bị cảnh báo tuyệt đối không được quay lại nếu còn muốn con gái mình an toàn. Thế là bà, người mẹ chưa từng từ bỏ con, đã phải lựa chọn giữa xuất hiện và cái chết, hoặc sống âm thầm để chờ ngày con gái mình đủ mạnh mẽ đứng dậy. Suốt những năm con sống trong ngục tù nhà đó, mẹ đều âm thầm dõi theo. Mẹ từng đến trước cổng trường con học, mẹ từng gửi cho con cây bút màu có tên Linh Lam, nhưng có lẽ con không nhận ra, có lẽ mẹ không đủ can đảm để bước tới ôm con một lần. Mẹ xin lỗi vì đã không bảo vệ được con. Tay Hạ Lam run đến mức rơi cả lá thư, nước mắt thấm ướt bìa sổ.
Cô nhặt lên một bức ảnh đã phai, là hình mẹ cô ôm cô trong vòng tay ở lễ hội Trung thu năm cô 5 tuổi. Ánh mắt Hoàng Linh đầy yêu thương, ánh mắt ấy, bây giờ cô lại thấy rõ mồn một trong gương, chính là ánh mắt cô vẫn dùng để nhìn hai đứa con của mình hôm nay. Đúng lúc ấy, điện thoại cô đổ chuông, là Minh Hàn, giọng anh hơi gấp, Lam, em đang ở đâu? Có người gửi một bức thư kỳ lạ đến biệt thự, để người nhận là Minh Hàn, nhưng nét chữ là, của mẹ em. Cô sững người, không thể nào, em đang cầm thư của mẹ ở đây, một hộp đầy. Không, bức thư này, được gửi từ nước ngoài, đóng dấu Canada, và nó ghi, nếu con còn yêu Hạ Lam, hãy đưa cô ấy đến đảo gió ngày 25, ở đó con sẽ hiểu tại sao mẹ cô phải biến mất suốt 16 năm, và ai là người thật sự đã giật dây tất cả. Tim Hạ Lam trùng xuống, cô ngẩng nhìn ánh sáng xuyên qua mái gác bụi bặm, bất giác thấy mọi thứ xung quanh như đang xoay vòng, hóa ra, tất cả những gì cô biết, chỉ là một nửa của sự thật, còn nửa kia, đang chờ cô ở một nơi rất xa, nơi người mẹ tưởng đã chết vẫn còn nhắn gửi một thông điệp cuối cùng. Cô nhấc điện thoại, run giọng, Minh Hàn, đặt vé đi Canada đi, chúng ta cần biết, kẻ đứng sau mọi bi kịch, có thể không chỉ là bà ta. Chuyến bay kéo dài 17 tiếng đồng hồ đưa Hạ Lam, Minh Hàn và hai đứa trẻ hạ cánh xuống sân bay quốc tế Toronto. Vào lúc trời sẩm tối, tuyết đầu mùa đã bắt đầu rơi nhẹ, phủ lên mọi thứ một màu xám trắng lạnh lẽo, nhưng cũng đầy tĩnh mịch. Họ không kịp nghỉ chân mà lập tức lên xe đến thẳng đảo Gió, một hòn đảo nhỏ biệt lập nằm cách đất liền hơn 4 giờ di chuyển bằng phà, gần như không có người sinh sống thường xuyên. Chỉ có vài căn nhà gỗ hiếm hoi nép mình giữa những hàng thông xanh dựng đứng như cánh rừng cổ tích ngủ quên. Trời lúc đó đã chạng vạng tối, sóng biển dập dềnh dưới chân cầu tàu. Hạ Lam đứng lặng trên mũi thuyền, gió lạnh táp vào mặt, bên tai vẫn còn vang vọng giọng nói trong bức thư cuối cùng của mẹ, con gái của mẹ, nếu con còn tin vào trái tim mình, hãy đến đảo Gió. Ở đó, con sẽ gặp người mà cha con từng gọi là bạn, nhưng lại chính là người nắm giữ chiếc chìa khóa cuối cùng của sự thật. Khi đặt chân đến căn nhà gỗ số 7 ở rìa đảo, nơi được ghi trong bức thư, họ thấy cửa mở hé như thể ai đó đang đợi sẵn. Minh Hàn đẩy nhẹ cửa. Bên trong là một không gian ấm áp bất ngờ, lò sưởi cháy rực, bàn gỗ đặt trà nóng và ghế bành quay lưng về phía cửa. Một người đàn ông đang ngồi đó, tóc hoa râm, dáng cao gầy, tay cầm một cây tẩu thuốc kiểu cổ. Ông không quay lại nhưng lên tiếng, giọng nói khàn khàn mà trầm tĩnh đến lạ, cuối cùng, các con cũng đến rồi. Minh Hàn sững người, còn Hạ Lam thì gần như nghẹt thở, cô tiến lên một bước, ông là ai? Người đàn ông đặt tẩu thuốc xuống, xoay người lại, và trong khoảnh khắc đó, không khí như đông cứng, bởi gương mặt ông ta giống đến kỳ lạ với bức ảnh cha cô thời trẻ, nhưng ánh mắt thì không phải của người thân, mà lạnh, sâu và đầy giằng xé. Ông chậm rãi nói, ta là Lục Vĩnh Thành, cha ruột của Lục Minh Hàn, cũng là bạn sinh tử năm xưa của Hạ Quốc Trường. Tiếng sét ấy nổ ra không đúng lúc, bởi nó kéo theo một loạt ký ức lẫn lộn trỗi dậy như cuộn phim quay ngược. Minh Hàn lùi lại một bước, môi run, không, ông đã chết trong vụ tai nạn ở cảng hàng không hơn 20 năm trước cơ mà. Lục Vĩnh Thành bật cười khẽ, vụ tai nạn ấy được dàn dựng bởi chính kẻ từng muốn diệt trừ dòng máu Lục thị để thâu tóm toàn bộ hệ thống tài chính liên doanh giữa hai nhà. Đúng, chính là mẹ con, Phan Thu Uyên. Hạ Lam gần như không đứng vững, cô chống tay vào thành ghế, giọng nghẹn lại, ông nói gì? Ý ông là, tất cả chuyện này, cả cái chết của mẹ tôi, cả việc cha tôi đột tử, đều do một mình bà ta đạo diễn sao? Lục Vĩnh Thành gật đầu chậm rãi, rồi lấy trong áo ra một chiếc ổ cứng nhỏ, đặt lên bàn. Ở đây là bản ghi âm cuộc điện thoại giữa cha con, ông Hạ và ta vài ngày trước khi ông ấy chết. Trong đó ông ấy thú nhận rằng đã bị vợ mình ép ký một bản chuyển nhượng trái phép, nhưng ông ấy vẫn giấu được bản gốc hợp pháp vì giao lại cho ta trước đó. Và ta, sau khi chết theo giấy tờ, đã sống ẩn danh tại đây, vừa để bảo vệ chính mình, vừa để chờ ngày các con đủ mạnh để gánh sự thật. Minh Hàn siết chặt tay, mắt ánh lên tia tức giận xen lẫn đau đớn. Tại sao ông không nói gì suốt bao năm qua? Bỏ mặc mẹ tôi, bỏ mặc tôi,
để tôi lớn lên giữa một người đàn bà không có tim và một gia tộc mục ruỗng. Lục Vĩnh Thành thở dài, vì khi ta muốn quay lại, đã không còn cơ hội. Phan Thu Uyên biết ta chưa chết, nên ra lệnh cho người truy sát. May mắn ta thoát được và được một người đàn ông lạ, tên Trần Bá Cường, đưa ra nước ngoài ẩn danh. Ta từng viết thư cho con, nhưng không dám gửi, vì sợ sẽ giết chết đứa trẻ mang trong tim hình ảnh một người mẹ hoàn hảo. Hạ Lam ngồi bệt xuống sàn, từng mảnh ghép như rơi vào đúng chỗ, nhưng mỗi chỗ đặt xuống lại rạch thêm một vết cắt vào tâm hồn. Cô không dám tin những gì nghe được, và càng không dám tin rằng cha của người đàn ông cô yêu cũng chính là nhân chứng cuối cùng cho toàn bộ ván cờ máu lạnh suốt 20 năm trời. Lục Vĩnh Thành đứng dậy, rút trong tủ ra một tập hồ sơ. Đây là bản gốc di chúc của ông Hạ Quốc Trường, được ông ấy ký tay, có chứng thực độc lập. Trong đó ông ấy để toàn bộ tài sản lại cho Hạ Lam, và kèm theo một điều khoản đặc biệt, nếu người kế vị là phụ nữ, thì cô ấy phải có một người phối ngẫu, đủ tư cách pháp lý và đạo đức để điều hành tài sản đó. Minh Hàn nắm tay Hạ Lam, cả hai nhìn nhau sững sờ, rồi anh chậm rãi quay sang cha mình, giọng nghẹn, và ông tin rằng con là người đó. Lục Vĩnh Thành gật đầu, ánh mắt không còn lạnh lùng nữa, mà mang đầy tự hào, con đã vượt qua mẹ con. Không giống ta, yếu đuối và bỏ cuộc. Con đã giữ lấy người con yêu, và bảo vệ được gia đình này bằng chính trái tim mình. Ngoài trời, tuyết rơi dày đặc, hai đứa nhỏ ngủ say bên cạnh lò sưởi, hơi ấm tỏa ra phủ kín căn nhà gỗ nhỏ nằm giữa đảo cô lập. Nhưng trong lòng Hạ Lam, tất cả đang vỡ tung, những uẩn khúc, những mất mát, những tiếng thở dài chưa từng gọi thành tên, tất cả đều đổ dồn về ba chữ Lục Vĩnh Thành, người sống như bóng ma để giữ một bí mật chưa từng được phép chạm tới. Lúc này, ông rút trong ví ra một tấm ảnh cũ, là ảnh ba người đàn ông trẻ, Hạ Quốc Trường, Lục Vĩnh Thành và một người thứ ba đang cười rất tươi. Người thứ ba này, ông chỉ, tên là Bùi Đức Tâm, cha ruột của Phan Thu Uyên. Họ từng là bạn, cho đến khi đồng tiền và quyền lực khiến ông ta bán đứng cả hai còn lại. Và bi kịch từ đó bắt đầu. Hạ Lam nhắm mắt, cảm thấy gió bên ngoài như xé rách trí nhớ. Cô thì thầm, nếu tất cả đã bắt đầu từ một đời trước, thì phải chăng chúng ta là nạn nhân của một vòng lặp không thể thoát? Minh Hàn lắc đầu, không, chúng ta không còn là con cờ nữa, chúng ta là người chọn kết thúc. Phiên tòa quốc tế được tổ chức tại The Hague, nơi quy tụ các chuyên gia luật quốc tế, nhân chứng và các đại diện truyền thông từ 3 quốc gia tham dự. Khi cái tên Hạ Lam, người thừa kế hợp pháp của Hạ Thị, chính thức đứng trước vành móng ngựa để không phải biện hộ cho tội lỗi, mà là làm chứng cho tất cả sự thật đã bị chôn vùi suốt 2 thập kỷ. Phiên tòa không chỉ nhằm tái xác nhận bản gốc di chúc của ông Hạ Quốc Trường, mà còn là buổi công bố bản ghi âm, hồ sơ tài chính bất hợp pháp của Phan Thu Uyên và lời khai nhân chứng trực tiếp đến từ Hoàng Linh, mẹ ruột Hạ Lam, người phụ nữ đã chính thức tái xuất sau 20 năm được giấu kín danh tính. Và phút đầu tiên bà bước vào phòng xử án, không khí như ngừng lại, bởi mái tóc đã bạc trắng ấy không làm lu mờ được ánh nhìn sắc bén, mạnh mẽ. Bà tiến thẳng tới chỗ Hạ Lam, siết lấy tay con gái trong tiếng nghẹn, mẹ xin lỗi vì đã để con phải chiến đấu quá lâu một mình. Hạ Lam gục đầu vào vai mẹ như đứa trẻ lạc đường, cuối cùng cũng tìm thấy nhà. Tiếng gọi mẹ bật ra giữa những đôi mắt nhìn chằm chằm, không còn là lời tố cáo, mà là một bản tuyên ngôn cảm xúc không thể che giấu. Và khi bà Hoàng Linh lấy ra cuốn sổ có bút tích của chính ông Hạ Quốc Trường, người chồng quá cố của bà, cùng đoạn ghi âm cuối đời ông gửi lại, cả hội trường lặng đi. Trong đó, giọng người đàn ông từng là trụ cột gia tộc thổn thức. Nếu ai đó còn đọc được lời này, xin hãy tin rằng tôi đã không chọn cái chết, tôi bị cưỡng ép bằng thuốc. Người giết tôi không phải người dưng, mà là người tôi từng gọi là vợ. Minh Hàn ngồi bên cạnh Hạ Lam, không rời tay cô dù chỉ một giây. Còn Lục Vĩnh Thành, người cha tưởng đã chết của anh, chính là nhân chứng then chốt thứ hai. Khi ông đứng lên công bố mối liên hệ giữa các vụ chuyển nhượng tài sản trái phép, hồ sơ ngân hàng tại đảo Cayman, và loạt cuộc gọi do thám của tập đoàn dưới tay Bùi Đức Tâm, cha ruột Phan Thu Uyên,
tất cả sâu chuỗi lại thành một mạng nhện máu me, nơi kẻ ác không chỉ giết người, mà còn giết cả ký ức của một gia đình suốt 2 thế hệ. Sau 9 tiếng xét xử không nghỉ, tòa tuyên bố công nhận hợp pháp bản di chúc của ông Hạ Quốc Trường, hủy bỏ toàn bộ tài sản mà Phan Thu Uyên chiếm dụng, đồng thời phát lệnh quốc tế bắt giữ những cá nhân liên quan đang trốn ra nước ngoài, đồng thời tuyên bố chính thức Hạ Lam, con gái ruột và là người thừa kế duy nhất của ông Hạ Quốc Trường, được khôi phục toàn bộ danh phận, quyền thừa kế và nhận bồi thường danh dự trước công chúng quốc tế. Khi rời khỏi tòa, không ai còn dám gọi cô là nạn nhân nữa, mà là người kế thừa ánh sáng, người đã dám bước qua máu và bóng tối để giữ lại niềm tin, cuối cùng cho một gia tộc tưởng chừng bị hủy hoại từ gốc rễ. Hàng ngàn tờ báo đăng tải hình ảnh cô nắm tay mẹ mình bước ra khỏi cánh cửa tòa án, không kiêu ngạo, không ngạo mạn, mà chỉ trầm lặng như một tượng đài sống. Vài tuần sau, trong một buổi họp cổ đông đặc biệt tại Hạ Thị, nơi lần đầu tiên tất cả các thành viên dòng họ, các nhà đầu tư và hội đồng đều có mặt, Hạ Lam bước lên sân khấu với một bộ váy trắng tinh khôi, tóc buộc cao, ánh mắt kiên nghị và lời tuyên bố ngắn gọn: tôi không trở lại để trả thù. Tôi trở lại để bắt đầu một Hạ Thị mới, nơi phụ nữ không còn bị loại bỏ khỏi thừa kế, nơi trẻ em không bị trói vào ân oán của người lớn. Nếu quý vị muốn đi cùng tôi, chúng ta cùng xây lại, còn nếu không, tôi sẽ đi một mình. Cả hội trường đứng dậy vỗ tay, Minh Hàn đứng phía sau cô, không mặc vest CEO như mọi lần, mà chỉ là một người đàn ông lặng lẽ tự hào vì đã yêu đúng người. Đêm hôm đó, trong căn biệt thự mới, nơi họ vừa chính thức dọn vào cùng 2 đứa con, Hạ Lam cùng mẹ ngồi uống trà trên hiên nhà, nhìn Minh Hàn đang chơi trò phi hành gia cùng 2 nhóc ngoài sân. Ánh đèn ấm vàng dọi lên gương mặt ba cha con khiến bà Hoàng Linh mỉm cười, nói nhẹ: con biết không, có những vết thương không lành lại, nhưng có thể sống cùng nó, nếu bên cạnh ta là người xứng đáng. Hạ Lam không trả lời, chỉ siết nhẹ tay mẹ rồi đứng dậy, dảo bước ra sân, nơi Minh Hà đang cười nắc nẻ vì papa đang làm robot, còn Minh Huy hét lên: mẹ ơi, tối nay nhà mình ngủ chung giường nha, để bảo vệ mẹ khỏi mộng mị ác quỷ. Cô ôm 2 đứa con vào lòng, nhìn sang Minh Hàn, khẽ hỏi: anh còn nhớ đêm đầu tiên chúng ta gặp nhau, là khi nào không? Anh nhướng mày: lúc anh bắt ép em ký hợp đồng hôn nhân ấy à? Cô bật cười, lắc đầu: không, là đêm em nghe anh nói với ai đó trong điện thoại, rằng tôi sẽ khiến cô ta đau đến độ không dám yêu ai nữa. Anh sững người, im lặng một lúc lâu, rồi nhìn cô, nghiêm túc: và em vẫn chọn tha thứ cho anh. Cô gật đầu, ôm chặt lấy anh, vì em biết, đôi khi kẻ làm người khác tổn thương, chính là kẻ đang đau nhất. Nhưng đến cuối cùng, chỉ người dám sửa sai, mới xứng đáng có cơ hội thứ hai. Gió thổi nhẹ qua mái ngói, trăng đêm dọi xuống khu vườn rực ánh đèn, và trong ánh sáng ấy, cả một dòng máu từng bị vấy bẩn, giờ đây đã được gột rửa không bằng máu, mà bằng nước mắt, tha thứ và tình yêu. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Nếu các bạn thấy hay hãy cho nhím một like, đăng ký kênh và bật thông báo để nhận những video mới hay nữa nhé. Chúc các bạn vui vẻ.